Nó ấy chưa? Nó cân chưa? Rồi. Không đấy, không cần. Xuất file Photoshop đi. Photoshop gì? Đẩy link. Không để phải bây giờ đã. Cái này thì xếp lại. Cái biển thì... Xin chào tất cả mọi người. Nãy giờ im lặng để nghe mọi người vô chào. Hello Bảo Nguyễn, hello giáo sư Kiên, Phạm Hồng Vân. Anh ơi 20 giờ 30 mới live. Đúng rồi, em mới live được. Không, thực ra là live từ lúc 20 giờ 25 phút. Nam vừa học vừa làm PowerPoint cho nhóm để ngày mai thuyết trình. Trời ơi, chăm như em là sẽ có rất nhiều người yêu. Quên kéo vào studio. Mình không biết ông Kiên giáo sư này là một nhân vật có thật hay là một nhân vật tưởng tượng. Nhưng mà cứ ngày nào cũng quên đó. Thôi em làm ơn nhớ dùm qua đây chơi với mọi người ha. Và giới thiệu với mọi người đây là IFO crew cũng đang sẵn sàng ở đây. Để cho mọi người thấy đang miệt mài thiết kế áo. Thiết kế áo của chuyến xe Olympus. Đó, mọi người thấy chưa? Rất là háo hức nhưng mà cũng rất là đói bụng. Chưa ăn gì luôn. Hy vọng là sau khi làm việc năng suất thì tí nữa tụi mình sẽ đi ăn gà rán 4 vị. Hello bạn Brooks Nguyễn, ngày nay mình thấy Thiên Lam cũng là một bạn rất là chăm nè. Tuy là mới vào thôi nhưng mà ngày nào cũng vào từ đầu đến cuối luôn, quá chăm chỉ luôn. Nay ở trong cái group Facebook thì nghe đồn là Toản sẽ bận vào sau nhưng mà không sao. Để xem nào ở đây thì ai có thể thay thế được vai trò. Trời chết cha rồi vẫn chưa có. May quá có Phạm Hồng Vân ở đây rồi. Có Phạm Hồng Vân, có Giang Nguyễn rồi, mừng quá. Bởi vì là lớp của tụi mình luôn luôn có những cái thành viên để có thể type các comment nè, trả lời các thứ, bởi vì các bạn biết nhiều lắm rồi cho nên là bây giờ không cần admin nữa. Sơn Series đang ngồi đây nè, nói là không có cần phải một bạn admin nào nữa, bởi vì là chính các bạn chính là thành viên của lớp của mình rồi, để có thể chia sẻ với mọi người những kiến thức các bạn có, rồi có thể take note rất là nhanh. Lâu không gặp Leo Adavirat, thằng đó nốt nhanh cực kỳ luôn, typing cực kỳ nhanh luôn. Kiên ở đâu? Xuất hiện ở đây trong vòng 30 phút nữa, nếu không anh không tin em có thật đâu nha. Just kidding. Khi nào mà có thời gian thì qua chơi với mọi người nha. Hello Hà Hoàng, hello Thiên Lam, cảm ơn mọi người đã cho những chương trình hay như vậy, mọi người vất vả rồi. Cảm ơn Lam, rất là xúc động luôn khi mà nhận được những cái tình cảm yêu quý của bạn. Thì tụi mình sẽ cố gắng để có được những cái series hay hơn nữa. Cái chuyến xa Olympus thì cũng đang chuẩn bị lên đường rồi. Chúng ta sẽ có cơ hội được gặp gỡ nhau trên đường đi, sẽ được đến với những cái English Club ở những cái miền đất nhất định ở tại Việt Nam, cùng tìm hiểu về cái hành trình du học ở tại Mỹ, cũng như là gặp gỡ những cái alumnus, du học sinh ở tại Mỹ và những du học sinh Mỹ ở Việt Nam, tìm hiểu về những cái kết nối cả về văn hóa. Thì hy vọng rằng sẽ được gặp gỡ với các bạn. Và nếu mà các bạn ở những cái vùng mà xa xa thì tụi mình sẽ mang đến những giáo viên tiếng Anh để cho các bạn có thể kết nối và có thể sử dụng tiếng Anh với lại những cái Musketeer mới toanh ở Olympus lần này, là những dạng giáo viên đến từ Mỹ nha. Rồi ok, để xong quay lại để chào mọi người. Sẽ có cái gì hot không? Ngày hôm nay có gì hot không? Hello Phúc An, nay Phúc An vào sớm về, biết còn đang giữ sóng không? Minh Thư có avatar mới phải không em? Chúng ta cũng đã đến với một cái quiz nhỏ nhỏ đó. Nhiều khi mình với lại Sơn Series nói là không biết là Kiên giáo sư là ai, bí ẩn quá, ngày nào cũng vào chào con dân mà lại còn có cả quiz cho mọi người luôn. Từ nào khác vậy các con dân? A. Shoot, B là food, C là blood và D là pool. Tức là đó là đáp án C là đáp án chính xác. Và nếu như mà phải chia quà cho mọi người thì chắc chắn là Kiên giáo sư phải chia nhiều quà lắm rồi đó. Ok, còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với playlist buổi tối ngày hôm nay. Nhưng mà đừng quên là chúng ta sẽ cần phải chuẩn bị giấy bút nha. Mình lúc nào cũng chuẩn bị sẵn sàng giấy bút. Không những giấy bút mà có rất là nhiều thứ khác nữa để chuẩn bị cho việc học hành. Bút thì nhiều lắm nè mọi người, thấy chưa? Đó, rất nhiều bút luôn. Sổ cực kỳ nhiều luôn. Mình thích viết cái loại sổ này. Lý do là mình có thể thay được các cái ruột ở bên trong á. Thì đây, ví dụ như là đây thì mình có thể, ví dụ như là các bạn có thể design một cái kiểu gì đó cho riêng mình á, thay vẽ lên calligraphy gì đó vân vân. Đó, có thể mua cái thước để nó gắn nó vào đây luôn. Có những người thì thích viết sổ ô ly, có những người thì thích viết cái dạng sổ mà có đây subject này, date này, ví dụ là các bạn đang đi học cấp 3. Trời, bữa nay anh đang nghiên cứu về cái loạt bài nó là
những sự rắc rối của dạy tích hợp. Cho nên là tụi em cho anh biết ý kiến, nếu mà tụi em đang học cấp 2, cấp 3 mà cũng đang học những cái chương trình tích hợp á, thì comment cho anh biết là nó là như thế nào. Bởi vì là anh lần này cũng đi qua các trường cấp 3 và mong là sẽ được nghe các bạn kể về cái việc là các bạn sẽ phải đối phó với lại cái việc tích hợp ra sao. Anh thấy rất nhiều thầy cô kêu trời, không biết học sinh này như thế nào. Trời, nói chuyện nọ sọ chuyện kia. Ý là vậy, đây là weekly plan nè. Đó. Thì mà cứ hết thì mình sẽ đổi cái sổ khác và có thể học được rất nhiều môn học trong cùng một cuốn sổ nha mọi người. Đó là một cái thứ rất là hay. Hồi đó mình đi học ở Mỹ thì mình cũng thấy các bạn Mỹ hay làm cái trò này, tức là mình có chuẩn bị sẵn những cái vở viết á, sau đó thì mình đem ra mình lắp vào những cái cuốn sổ sau. Mình có rất là nhiều những cái sổ loại như vậy. Ok. Hai chị bên cạnh anh làm gì vậy à? Linh Nguyễn. Ủa, Linh Nguyễn nó đang ngồi đây mà. Hai chị bên cạnh anh hả? Ok, để cho cái đây, hai chị bên cạnh anh đang ngồi design cái áo Alambus. Đó. Thấy chưa? Hello mọi người. Đây cái chị áo đen này nè là chùm design luôn á, chị đó cũng tên là Linh Nguyễn, cho nên mình nói ủa sao bà Linh Nguyễn mà vô đi bả spam. Hai chị bên cạnh anh làm gì vậy ạ? Đó, anh ấy hết hồn luôn. Ok, ám ảnh lắm anh. Dạ nỉ hào Phương Anh nha. Học tiếng Trung thôi chuyển qua đây học tiếng Anh luôn. Bảo Trần. Ủa em tưởng ai? Ủa bữa nay em với Giang không có cãi lộn gì nhau hả? Hai đứa là hai màu sắc đối lập luôn á, sinh ra đã đối lập nhau. Dạy học tích hợp được hiểu là định hướng dạy học, trong đó giáo viên tổ chức hướng dẫn sao giống copy paste vậy Giang? Sao cho học sinh biết huy động tổng hợp kiến thức kỹ năng đã có thuộc. Cái đó là lý thuyết, ý tụi em học là tụi em thấy nó làm sao, có vui không, hay là thầy cô cũng cảm thấy rất là lúng túng. Đó. Anh ơi sao chưa có talk show mới? Ủa Linh Nguyễn đang ngồi đây mà. Talk show mới, Linh Nguyễn hay hỏi những câu khó hiểu lắm, cho nên là anh xin phép là cũng không biết trả lời sao. Talk show mới tức là mùa mới là những talk show tụi mình chuẩn bị sản xuất nhiều talk show lắm, em cứ chờ nha. Em xin vé sau làm designer cho IFO được không ạ? Ủa Nhiên Nguyễn, em là người quen hay người lạ hay vô đây troll anh? Hay là vô đây troll team, bởi vì team IFO đông lắm, nhiều khi tụi nó hay vô troll lắm. Em học song song 2 ngôn ngữ á, chuẩn bị học ngôn ngữ thứ 3. Trời em thần đồng quá, em cố gắng học 8 ngôn ngữ nha, anh mời em làm MC. Cái này ở trong tài liệu cô cho em. Rồi, chúng ta sẽ cùng đến với playlist của buổi tối ngày hôm nay nha. Chúc các bạn sẽ học được nhiều kiến thức hay ho. Chúng ta sẽ gặp lại nhau sau 2 giờ đồng hồ nữa. Cả lớp sẵn sàng, giấy, bút, học. Chào mừng các bạn đã đến với chương trình IELTS Musketeer Zone, một chuyên mục tiếng Anh học thuật mở rộng thuộc IELTS Face-OFF. Chương trình được phối hợp thực hiện bởi kênh truyền hình giáo dục quốc gia VTV7 và trung tâm Anh ngữ Tô English. IELTS Musketeer Zone sẽ mang đến cho các bạn những phương pháp học hiệu quả để mình xử đẹp cả 4 kỹ năng trong kỳ thi IELTS. Mình là anh Thư, một listening musketeer của mùa này, và mình sẽ giúp các bạn chặt chém kỹ năng listening trong kỳ thi IELTS nha. Ok, trong tập đầu tiên của series listening, thay vì chỉ với các bạn những cái tips and tricks để làm bài, thì mình sẽ đi sâu vào phân tích bản chất của phần thi này ha. Và lý do vì sao có nhiều bạn đã cố gắng làm bài rất nhiều, luyện hết đề này đến đề khác, nhưng mà vẫn không lên được ban nào. Và mình sẽ offer cái solution, một cách học hiệu quả để giúp các bạn có thể học tốt hơn kỹ năng listening. Thì cái bài giảng của mình hôm nay sẽ có 3 phần chính. Phần thứ nhất đó mình sẽ đi vào nói về bản chất của listening. Phần thứ hai đó chính là vì sao cái chuyện cày đề máy móc nó lại không hiệu quả. Và phần cuối cùng là một cách học mới đối với kỹ năng listening. Thì đầu tiên mình sẽ đi vào phân tích cái bản chất của phần thi listening nha. Bởi vì trong quá trình training á, thì có nhiều thí sinh gặp phải những cái khó khăn như sau. Có 3 cái chính đó các bạn. Đầu tiên đó là các bạn bị thiếu từ vựng. Có nghĩa là cái vốn từ vựng của bạn không đủ để nghe trong băng nó nói cái gì. Hoặc là có bạn có từ vựng luôn, tuy nhiên cái phát âm của bạn còn sai, cho nên là trong băng nó đọc từ đúng thì bạn không nghe được. Cái thứ hai đó là có những bạn có từ vựng phát âm đúng, tuy nhiên não của các bạn chưa bắt kịp âm. Nguyên nhân của cái này là do các bạn không nghe nhiều tiếng Anh, cho nên là khi nghe băng á, não của mình chưa có bắt kịp những cái âm mà trong băng nó nói. Cái thứ ba là có nhiều bạn có từ vựng, não bắt kịp âm luôn, tuy nhiên não chưa có luyện được cái kỹ năng là vừa nghe vừa process được thông tin. Process ở đây ý của mình là các bạn có thể summarize và paraphrase được thông tin đó cùng một lúc mà các bạn đang nghe để hiểu được cái main idea trong băng nó đang nói gì. Thì sau khi đã đi qua 3 cái problems chính trong cái quá trình luyện kỹ năng listening, thì mình sẽ chia cái kỹ năng này thành 2 giai đoạn chính để các bạn có thể improve, kiểu như là đưa cho các bạn một cái mục tiêu để bạn hướng tới. Giai đoạn thứ nhất đó là để đạt được level 7.0.
Các bạn thứ nhất là phải có đủ vốn từ vựng cơ bản để giải quyết được cái vấn đề thứ nhất là vấn đề về từ vựng. Thứ hai là não của các bạn phải bắt kịp âm. Để làm được điều này á, thì các bạn phải nghe rất nhiều. Thì có một tin rất buồn đối với cái chuyện giải quyết vấn đề thứ hai, đó là nó sẽ tốn rất nhiều công sức và thời gian để overcome. Cho nên là khi các bạn làm bài mà cứ hoài không hiểu sao mình nghe không được á, thì đừng dừng lại nha, vẫn cố gắng, đừng nản chí nha các bạn. Cái tiếp theo đó là level 9.0 để đạt được cái the ultimate goal in IELTS. Các bạn phải biết nhiều những cái gọi là topic specific vocabulary để giải quyết được vấn đề thứ nhất. Còn vấn đề thứ hai thì các bạn phải nghe nhiều, não của bạn phải bắt kịp âm và phải rất nhạy với âm. Và cái thứ ba là não của bạn phải luyện được cái kỹ năng là vừa nghe vừa process được thông tin, vừa paraphrase và summarize được. Thì có những cái cách học này sẽ giúp các bạn hiểu được cái main idea của băng, từ đó tránh được những cái bẫy mà đã giăng sẵn trong đề listening. Sau khi đã đi qua 3 cái problems chính trong listening và chia ra cho các bạn 2 giai đoạn trong lộ trình luyện tập listening, thì mình sẽ nói qua vấn đề là vì sao cái cày đề một cách máy móc lại không hiệu quả. Thì đầu tiên mình phải đi sâu vào cái bản chất của vấn đề này, đúng không? Root cause của cái chuyện các bạn cày đề ở đây nó xuất phát từ cái lúc mà mình ôn thi đại học đó các bạn. Có nghĩa là sao? Lúc mà các bạn luyện đề đại học á, là sau năm 10, 11, 12 đúng không? Như là mình đã có một cái vốn kiến thức nhất định rồi, mình mới bắt đầu mấy tháng cuối cùng á, mình bắt đầu luyện đề. Thì chuyện luyện đề ở đây nó giúp các bạn thứ nhất là revise lại kiến thức, ôn lại kiến thức và làm quen với đề, để sau này khi mà mình đi vào phòng thi á, thì mình đã quen với cái format của đề rồi, mình sẽ làm bài nhuần nhuyễn hơn và nhanh hơn. Thì suy ra khi mà các bạn làm đề, các bạn phải biết chắc là mình có đủ một cái vốn kiến thức nhất định rồi để mà mình bắt tay vào làm đề, đúng không? Sau đó thì qua IELTS, có nhiều bạn thí sinh cứ làm đề liên tục, cứ làm đi làm lại, ngày này qua tháng khác các bạn làm đề, nhưng mà không biết được á, là mình vẫn chưa đủ một cái vốn kiến thức nhất định để có thể conquer cái đề đó. Thì nếu mà các bạn cái vốn kiến thức của mình đang ở 6 chấm á, thì các bạn luyện đề nó sẽ lên được 0.5 band, có nghĩa là 6.5. Suy ra nếu mà bạn luyện đề được 8.5 có nghĩa là vốn kiến thức của bạn đã ở 8 chấm rồi. Tuy nhiên, cái chuyện mà luyện đề để từ 6 chấm lên 8.5 là điều hoàn toàn không thể. Suy ra là chuyện cày đề không phải lúc nào cũng hiệu quả đúng không các bạn? Suy ra trước khi các bạn cày đề, các bạn phải biết được là mình có được một cái vốn kiến thức nhất định rồi, có nghĩa là phải overcome được 1, 2, 3. Kiến thức ở đây là gì? Có nghĩa các bạn phải có đủ từ vựng, cách phát âm từ vựng, não của mình phải bắt kịp âm và sau đó process được, nó summarize và paraphrase được thông tin cùng một lúc trong lúc mà mình đang nghe. Thì nếu mà không cày đề hiệu quả thì có cách học nào hiệu quả để có thể conquer được kỳ thi listening hả các bạn? Thì mình sẽ trở lại trong ít phút nữa. Stay tuned! Welcome back! Như lúc nãy mình đã nói là có một cách học hiệu quả để giúp các bạn nếu không cày đề vẫn có thể tiến bộ trong kỳ thi listening. Thì một phương pháp này nói với các bạn là mình nên focus vào 3 cái chính. Cái thứ nhất đó là mình phải tích lũy vocab từ từ. Cái thứ hai đó là não của bạn phải bắt kịp âm đúng không? Suy ra mình phải nghe nhiều để não của mình quen với chuyện đó. Cái thứ ba là sau khi đã bắt kịp âm rồi, não của bạn phải quen với cái kỹ năng là vừa nghe vừa process, vừa summarize, paraphrase được thông tin cùng một lúc. Thì để dễ hơn cho các bạn theo dõi thì mình có thể chia cái lộ trình học hoặc là cái phương pháp học này ra làm 2 cái chính cho 2 đối tượng chính. Thứ nhất là đối với những bạn đang ở level 4.5, 5 chấm. Thì đối với các bạn ở level này thì mình offer là các bạn nên tập trung vào fix 2 cái problems là 1 và 2. Thứ nhất là mình phải có thêm vocab này và não của mình phải quen với âm đúng không? Thì bây giờ mình đưa cho các bạn 5 cách, 5 bước nha, 5 bước practice. Cái thứ nhất, bước 1 đó là các bạn phải làm đề như bình thường thôi các bạn. Cái thứ hai đó là sau khi làm đề, các bạn nghe thêm nhiều lần nữa. Tự mình tìm ra được câu trả lời đúng. Sau đó mình check answer key và mình rút kinh nghiệm từ những lỗi sai của mình. Cái bước thứ ba đó chính là các bạn lấy script ra. Cái script là cái tape script của băng đó các bạn. Bắt đầu mình học vocabulary. Mình học vocab và sau đó mình học pronunciation cùng một lúc luôn. Để cái vốn từ vựng của mình nó được dày lên chút xíu. Sau đó là bước thứ tư. Bước này mới quan trọng này các bạn. Bước này là nó sẽ xử lý cái vấn đề là mềm tai. Mềm tai là cái gì? Có nghĩa là khi mà các bạn não không nghe, không kịp thông tin á, thì có nghĩa là tai của mình còn bị cứng, nôm na là vậy. Thì để làm mềm tai, nghĩa là não của mình bắt kịp thông tin, thì các bạn phải repeat each sentence theo băng. Cái này là sao? Có nghĩa là các bạn làm bài xong, học vocab xong rồi, coi như là mình đã hiểu được cái băng đó rồi phải không? Bắt đầu các bạn lấy cho băng chạy nha. Sau một câu các bạn dừng lại và repeat lại được câu đó. Thì tại sao mình lại suggest các bạn repeat theo băng? Bởi vì nhớ lại hồi đó có một cái câu họ rất là đơn giản thôi. Hồi đó làm sao các bạn nói được tiếng Việt?
đúng không? Có phải là do ba mẹ mình bắt đầu baby talk với mình mỗi ngày, xong mình repeat theo lâu ngày dài tháng, mình quen với cái ngôn ngữ và mình nói được tiếng Việt. Thì cái chuyện học tiếng Anh cũng vậy thôi, các bạn phải repeat, phải nghe mỗi ngày và các bạn phải repeat lại nhiều lần để mình quen với cái ngôn ngữ đó. Thì tới đây để minh họa cho các bạn thì mình sẽ repeat thử một câu và các bạn có thể làm theo ở nhà nha. Alternatively, it has also been suggested that some animals strand accidentally by following their prey ashore in the confusion of the chase. Rồi để mình repeat lại cho các bạn nghe thử ha. Alternatively, it has also been suggested that some animals strand accidentally by following their prey ashore in the confusion of the chase. Thì nếu mà trong câu này các bạn bị vướng một vài từ, ví dụ từ ashore, từ này mình đánh giá là một cái từ khó, thì các bạn có thể là bật lại và repeat lại từ đầu, không sao hết, bạn có repeat đi repeat lại để cho mình thuận miệng. Có nghĩa là nếu mình repeat được cái câu đó thì mình sẽ move on, mình repeat câu tiếp theo. Và nếu không được á thì các bạn chỉ việc bật băng lại và repeat lại từ đầu thôi. Hoặc là đối với những bạn mà thấy câu này dài quá, các bạn có thể chia ra một nửa rồi từ từ mình repeat từng cái một. Ví dụ, alternatively, it has also been suggested that some animals strand accidentally. Sau đó bạn bật cho băng nó chạy tiếp theo là by following their prey ashore in the confusion of the chase. Thì có nghĩa là cái bước này nó sẽ giúp cho các bạn quen với cái việc nghe tiếng Anh. Mình repeat được có nghĩa là mình sẽ nghe được. Và sau đó tới bước cuối cùng đó là bước 5. Là cái bước mấy bạn sẽ nghe đi nghe lại cái băng đó nhiều lần. Nghĩa là mình làm xong rồi mình không bỏ qua một bên đâu nha các bạn. Mình phải nghe đi nghe lại nhiều lần, thuộc luôn cũng được. Và mình bắt đầu mình suy nghĩ thử xem là băng nó đang nói cái gì để mình chuẩn bị sương cho cái giai đoạn thứ 3. Còn đối với những bạn hiện đang ở level 6.5 trở lên thì các bạn phải đặc biệt chú ý tới việc giải quyết cái vấn đề số 3. Đó là não của mình phải vừa nghe vừa process được thông tin. Thì mình cũng offer 5 bước ở nhà cho các bạn practice. Bước thứ nhất cũng giống như những bạn ở level 4.5 5 chấm, các bạn phải làm bài. Và phải đặc biệt chú ý đến cái section 3 và 4. Bởi vì 3 và 4 là hai section rất khó dùng để phân loại những học sinh trên level 6 chấm, nên các bạn phải cố gắng làm cho được. Thứ hai đó là các bạn cũng làm đi làm lại cho đến khi mà tự mình đoán ra được hết những cái đáp án đúng. Sau đó mình check answer key và mình học từ những cái lỗi sai của mình. Cái bước số 3 cũng lấy script ra học vocab nha các bạn và pronunciation, bởi vì không bao giờ là thừa đâu ha. Các bạn vẫn phải tiếp tục làm dày cái vốn từ vựng của mình để cho sau này gặp những từ lạ mình không bị bối rối. Và cái bước số 4 cũng là cái bước quan trọng nhất trong tất cả các quá trình practice. Và riêng đối với những bạn đang ở level 6.5 cộng á, thì bước này sẽ giải quyết được cái vấn đề là não của bạn phải process được thông tin. Thì để làm được chuyện này, thứ nhất, sau vài lần repeat giống như các bạn 4.5 5 chấm thì các bạn bắt đầu tập paraphrase một câu. Thì cái việc paraphrase này sẽ giúp cho các bạn hiểu được main idea dễ hơn, từ đó sẽ không bị sập bẫy ha. Thì để mình làm thử cho các bạn trong cái đoạn này xem như thế nào nha. Mình cùng nhau nghe thử cái này ha. Alternatively, it has also been suggested that some animals strand accidentally by following their prey ashore in the confusion of the chase. Ok, để làm sao mình có thể paraphrase được câu này đơn giản hơn ta? Rồi. Some animals follow their prey. They got confused, so they got stuck. Đơn giản vậy thôi các bạn. Làm sao để não của mình hiểu á, mình không paraphrase cho ai nghe hết, chỉ là trong não của mình hiểu được cái câu đó, cái đoạn nó đang nói gì thôi. Ok. Và mình làm thêm một câu nữa nha. In 1995, David Thurston monitored pilot whales that beached after following squid ashore. However, this idea does not seem to hold true for the majority of mass strandings because examination of the animal's stomach contents revealed that most had not been feeding as they stranded. Rồi, ok, bởi vì câu ở giữa nó là một cái ví dụ thôi các bạn, cho nên là mình sẽ không paraphrase. Tuy nhiên mình sẽ I will challenge myself and I will paraphrase this for you. Thì đối với câu này các bạn chỉ cần paraphrase sao thôi. Whales following squid is an example of this. Đơn giản vậy thôi, đúng không? Rồi sau đó cái câu dài này nè các bạn, làm sao để mình paraphrase nó cho ngắn gọn lại dễ hiểu ha. Thì nó sẽ đơn giản là this is not always the case because some animal stomachs weren't filled when they stranded. Có nghĩa là trong lúc mà nó bị mắc cạn các bạn, nó không ăn gì hết trơn, trong cái stomach, trong cái dạ dày của nó là rỗng hoàn toàn luôn. Thì đây là cái cách mà mình paraphrase lại cái đoạn này. Nghĩa là các bạn vừa nghe phải vừa paraphrase, vừa hiểu được cái câu đó nói gì. Có nghĩa là thay vì nghe keyword và nhớ mặt chữ thì các bạn phải thực sự hiểu cái main idea của câu đó. Cũng giống như bên reading á, các bạn có cái thói quen là mình skim and scan đúng không? Không phải lúc nào cũng đúng, cho nên là mình phải hiểu hoàn toàn câu đó nói gì để mình có thể hiểu được bài nó muốn mình làm gì, đúng không các bạn?
Và bây giờ mình tới bước cuối cùng là bước 5 nha các bạn. Sau khi các bạn đã tập paraphrase mỗi câu rồi á, thì mình phải again nghe lại cái đoạn đó, nghe đi nghe lại, nghe thuộc luôn cũng được nữa. Và vừa nghe mình phải mường tượng được, mình paraphrase được từng câu và mình hiểu được nguyên cái đoạn đó. Thì đó là cái bước cuối cùng của cái quá trình practice của mình. Vậy là chúng ta đã đi qua xong bài giảng rồi các bạn. Và bây giờ mình sẽ tổng kết lại được những cái điểm chính của bài giảng hôm nay nha. Cái thứ nhất đó là mình đã phân tích cho các bạn bản chất của listening và chỉ ra được 3 cái problem chính trong lúc practice các bạn có thể sẽ gặp phải, và chia ra cho các bạn 2 giai đoạn trong lộ trình practice listening làm sao để improve. Cái thứ hai đó là mình cũng giải thích cho các bạn vì sao cái chuyện cày đề nó không hiệu quả, và các bạn phải có đủ một cái vốn kiến thức nhất định trước khi bắt tay vào làm đề. Và cái thứ ba là cách improve listening, một cái phương pháp mới dành cho 2 đối tượng. Cái thứ nhất đó là cho đối tượng 4.5 đến 5 chấm thì các bạn cố gắng là phải overcome được problems 1 và 2. Có nghĩa là não của mình phải bắt kịp âm, đúng không? Và cái đối tượng thứ hai đó chính là các bạn từ 6.5 trở lên thì các bạn phải focus. Và cái thứ ba chính là một cái phương pháp mới để cho giúp các bạn improve được listening. Và mình có chia nó ra cho 2 đối tượng chính, đó là những bạn đang ở mức 4.5 5 chấm và những bạn đang ở mức 6.5 trở lên. Thì đối với những bạn đang ở với 4.5 5 chấm thì các bạn nhớ phải overcome được cái problem số 1 và số 2 trước, và não của mình phải bắt kịp âm. Và đối với các bạn đang ở level 6.5 trở lên thì các bạn phải overcome được cái problem số 3. Có nghĩa là não của bạn phải vừa nghe vừa process được thông tin. Again, mình là Anh Thư, Listening Musketeer của mùa này trong chương trình IELTS Musketeer Zone, một chương trình được phối hợp thực hiện giữa kênh truyền hình giáo dục quốc gia VTV7 và Trâu English. Can't wait to see you next week. Bye bye. Study IELTS. Hello guys, welcome to English in a Minute. Today we have a new phrase for you guys, around the clock. You might think the word around the clock has to do something with a clock. Well, not entirely. Around the clock means that you're doing something continuously day and night. For an example, maybe I have something valuable, like a watch or a ring. I'll guard it around the clock. Amber, what are you hiding in your hands? Nothing. Well, let me see. None of your business. That's just a piece of candy. Why are you hiding it around the clock? I don't want to share it with you. So guys, remember, to do something around the clock means you're continuously doing it around day and night. Yeah, that's basically it. So guys, that's it for English in a Minute. We'll see you guys in the next episode. But for now, bye. Này mà, cố lên, học chăm quá. Tuyết ơi, giỏi, Tuyết ơi, đỉnh. Thêm một tí nữa thôi, con biết từ mới học. Một từ mới mà một từ mới mà bạn đã học được trong bài. Yay! Yo! Study IELTS with IFO. Mày về sửa nhất Sơn. Hi guys, xin chào tất cả mọi người, chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại cùng với chuyên mục IELTS Musketeer Zone. Mình là Duy Long, Reading Musketeer của IELTS Face-OFF. Như mọi người đã biết, đến với IELTS Musketeer Zone các bạn sẽ được trang bị những kiến thức vô cùng quý báu đến từ các Musketeer ở cả 4 kỹ năng nghe, nói, đọc, viết của bài thi IELTS. Và như mọi người đã nhớ, ở trong số IELTS Musketeer Zone vào thứ 5 tuần trước thì mình đã chia sẻ với mọi người những bí kíp liên quan đến kỹ năng dịch rất là cần thiết cho bài đọc reading, right? So, let's see what we have for today để xem chúng ta hôm nay sẽ khai phá được một kỹ năng gì mới. Vậy thì trong số IELTS Face-Off vào thứ 7 vừa rồi, nếu như mọi người đã xem thì chuyên gia của chúng ta đã có một lời khuyên rất là hữu ích, đó là set the time for each reading passage. Tức là
hãy đặt ra thời gian cho mỗi văn bản trong bài đọc. Vậy thì hãy xem chúng ta có thể khai thác được gì thêm từ cái tip này không. Và chủ đề của chúng ta với Musketeer Reading của tuần này là Time Management, quản lý quỹ thời gian. Mình nghĩ là đây là một vấn đề rất là phổ biến đối với rất nhiều bạn. Rất nhiều người sẽ trăn trở với việc là làm sao để quản lý được quỹ thời gian hiệu quả trong phòng thi. Đặc biệt là với bài thi IELTS Reading. Mình cũng thi rồi, tất nhiên mình cũng hiểu cảm giác đi thi, đọc những bài đọc nó dài lê thê, cảm giác nó mệt mỏi, cảm giác nó không có hồi kết. I know that feeling and I want to share with you guys. Hôm nay chúng ta sẽ xem làm thế nào để có thể cải thiện được cái kỹ năng quản lý thời gian. Vậy thì nếu các bạn muốn biết rõ hơn, hãy đợi một chút, chúng ta sẽ quay trở lại trong 1 phút nữa. This is IELTS Musketeer Zone. Welcome back to the show. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với IELTS Musketeer Zone. I hope that you did not forget my name. Mình là Duy Long. Okay, so let's get back to work. Quay lại với công việc. Như mọi người đã biết, hôm nay chúng ta sẽ làm việc về kỹ năng time management, quản lý thời gian trong bài thi IELTS Reading. Vậy như mình đã nói, đây là một vấn đề mà mình nghĩ không phải của riêng ai, đây là một vấn đề của rất nhiều thí sinh khi dự thi IELTS. Và mình biết chắc là mọi người sẽ có rất nhiều câu hỏi, rất nhiều suy nghĩ liên quan đến vấn đề này. Những câu hỏi mà mình thường gặp được từ học sinh của mình đó là: ôi thầy ơi, em không bao giờ làm được hết 40 câu trong 1 tiếng. Hay là thầy ơi, em nên dành bao nhiêu thời gian để đọc, bao nhiêu thời gian để trả lời. Rồi là thầy ơi, em nên là đọc câu hỏi trước hay là trả lời câu hỏi trước. So many questions. Vậy thì let's see. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đưa ra những cái tip thật là hữu ích để mọi người có thể dần dần gỡ được những cái câu hỏi đấy ra trong đầu và làm bài thi một cách thực sự là hiệu quả hơn với IELTS Reading. So, điều đầu tiên cần nhớ, mọi người chắc chắn đã biết rồi, time is gold. Thời gian là vàng là bạc. Trong phòng thi chúng ta không thể để sót 1 giây 1 phút nào. Every single minute counts. Tất cả mọi giây phút trong bài thi đều có thể ảnh hưởng đến điểm số của chúng ta. Và như vậy thì một cái chiến lược thời gian tốt là một điều bắt buộc. A good timing strategy is critical. It's crucial. Một chiến lược hoạch định thời gian tốt, biết phân bổ thời gian một cách hợp lý sẽ giúp cho các bạn đạt được những điểm số cải thiện đáng kể. Tin mình đi. Có thể điều này nói ra thì nghe rất là dễ, bởi vì thời gian là một chuyện mà không ai để ý đến. Nhưng mà nếu mà có được một cái kế hoạch về thời gian tốt trong phòng thi, đủ tỉnh táo và bình tĩnh để set up một cái kiểu time plan, một cái kế hoạch thời gian tốt, đảm bảo điểm của bạn sẽ tăng một cách đáng kể. Trust me on this. Ok, vậy thì hôm nay trong cái số IELTS Musketeer Zone này mình sẽ đưa ra cho các bạn 5 golden tips, 5 cái tips hữu hiệu nhất mà mình đã nhận ra để giúp các bạn cải thiện được cái kỹ năng quản lý thời gian trong bài thi IELTS Reading. Are you ready? You ready? You ready? Okay, you're ready. So let's go. Thế thì chúng ta sẽ đến với tip số 1. So tip number 1 is to set the time for each passage. Hãy đặt thời gian cho mỗi văn bản trong bài đọc. Thế thì quay lại một chút về câu chuyện của bài thi IELTS Reading, mọi người vẫn còn nhớ đúng không? I'm sure you know. Mọi người vẫn biết là trong bài thi IELTS Reading chúng ta sẽ có tổng cộng là 3 văn bản, 3 passages, và tổng thời gian là 1 tiếng với tổng cộng là 40 câu hỏi. Vậy thì một câu chuyện đặt ra đấy là nhiều người sẽ thích làm bài theo kiểu mình hay gọi là kiểu trộn nem. Mọi người sẽ làm 1-2 câu của bài 1, sau đấy mọi người sẽ chuyển hứng sang làm mấy câu của bài 2, sau đấy thì chuyển sang làm mấy câu của bài 3, rồi cứ là đi lật lại như thế. Thì câu chuyện đặt ra ở đây là cách làm như thế thì rõ ràng rồi là sẽ không hiệu quả rồi, đúng không ạ? Nếu mà bạn cứ lật đi lật lại như thế thì bạn sẽ không thể tập trung vào hiểu hết nội dung của từng bài đọc được. Và cái việc mà bạn lật đi lật lại giữa các bài đọc để làm từng câu hỏi có thể là nó sẽ giúp cho bạn có hứng. Nhiều người sẽ cảm giác là làm như thế nó mới mẻ, nó có hứng hơn, nó đỡ bị mệt mỏi khi bạn đọc một bài đọc rất dài. Nhưng mà thực sự là khi mà bạn chuyển quá nhiều giữa các bài đọc như vậy thì mỗi lần bạn tìm kiếm thông tin cho một câu hỏi nó lại trở thành một cái gọi là một cái fresh process, một quá trình hoàn toàn mới. Bạn lại phải nhìn vào bài đọc và bạn lại nhận diện nó từ đầu. Bạn sẽ không làm quen được với một nội dung chính nào của bài đọc. Thế thì mọi thứ nó sẽ rất là trên bề mặt. Everything will be very... What is the adjective for surface? I don't know. Ta gọi là bề mặt đi ha. Thế thì quay lại với cái tip số 1. Câu chuyện mình muốn các bạn hiểu ở đây đó là hãy hiểu thật rõ nội dung của từng bài đọc là gì. Chúng ta cố gắng hiểu càng nhiều càng tốt. Và muốn hiểu càng nhiều càng tốt thì rõ ràng chúng ta sẽ không thể lật đi lật lại giữa các bài đọc được. Let's try to focus on each passage at a time. Việc mà gọi là cố gắng attempt để mà lăn đi lăn lại giữa các bài đọc
nhất là trong cái áp lực của phòng thi sẽ làm cho các bạn cảm thấy rất là choáng váng. So focus on each passage. Hãy tập trung vào từng bài đọc một, giải quyết bài đọc số 1, đọc và hiểu nội dung của bài đọc và trả lời tối đa các câu hỏi trong bài 1, sau đó chúng ta mới đi tiếp sang bài đọc số 2 và tương tự sang bài đọc số 3. So that is the right path. I know that many of you guys can be creative. Mình biết là nhiều bạn có thể muốn sáng tạo nhưng mà tin mình đi, với thời gian eo hẹp 1 tiếng của bài thi IELTS reading thì hãy đi theo trật tự. 1, 2 and 3. Again, 1, 2 and 3. Make sense, right? Cái này mình nghĩ là dễ thôi nhưng mà mình vẫn phải nói bởi vì cái này mà sai là hỏng nhiều lắm này. Cái này là điểm sẽ bị trừ nhiều lắm này. Alright, so that's simple. That's tip number 1. Hết rồi. Simple đúng không? Very simple. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ sang đến tip số 2. And the second tip is also very crucial. Cũng là một tip mà mình nghĩ là có tính ứng dụng rất cao. Như đã nói vừa nãy, chúng ta biết là bài thi IELTS reading sẽ có tổng cộng là 3 passage đúng không ạ? 3 văn bản. Vậy thì nhiều người sẽ làm bài theo hướng là chia đều thời gian chằn chặn cho 3 bài đọc. Chúng ta có 1 tiếng đúng không? Vậy thì let's do a simple math. 1 tiếng chia đều ra 20 phút cho bài 1, 20 phút cho bài 2 và 20 phút cho bài 3. Nếu các bạn cảm thấy cách làm đấy hiệu quả với các bạn, it's okay, it's perfect, right? Thế nhưng một điều mà mình phát hiện ra, một cái kinh nghiệm chân truyền mà mình đã rút ra, đấy là với cái độ khó của các bài đọc trong IELTS reading nó sẽ không giống nhau. What I realized, cái mà mình nhận ra là bài đọc số 1 và bài đọc số 2 sẽ dễ hơn một chút. Không dễ hơn quá nhiều nhưng mà dễ hơn một chút. Và khi đấy câu chuyện đặt ra là gì? Theo mình thì các bạn nên dành ít thời gian đi một xíu cho reading passage số 1 và số 2 và thay vào đó sẽ dành nhiều thời gian hơn cho bài passage số 3. So, allocate less time on passages 1 and 2 and instead focus more time on passage 3. Câu chuyện đặt ra là tất nhiên chúng ta cũng không thể dành đến tận 40 phút cho bài đọc số 3. Nhưng các bạn có thể dành khoảng tầm, thường mình nghĩ là tầm 23 đến 25 phút cho bài đọc số 3. Và thời gian còn lại ta sẽ chia đều cho bài đọc số 1 và số 2. Vậy thì có thể với bài đọc số 1, số 2 chúng ta sẽ làm trong khoảng 17 đến 18 phút. Và với bài đọc số 3 chúng ta sẽ làm trong khoảng từ 23 cho đến tối đa mình nghĩ là 25 phút. Thường 23 phút là đẹp rồi. Câu chuyện đặt ra ở đây đó là với cái bài reading passage số 3, nhiều khi có thể độ dài của bài đọc không dài, số câu hỏi cũng không quá nhiều, nó cũng chỉ tầm từ 13 đến 14 câu hỏi cho một bài đọc thôi. Nhưng câu chuyện đặt ra là các loại câu hỏi trong bài reading passage số 3 có thể sẽ rất là thách thức. It's a bit challenging for many people. Không biết mọi người có làm nhiều IELTS reading chưa và mọi người có nhớ các dạng câu hỏi hay gặp trong phần passage số 3 không? Thường mình để ý là với reading passage số 3 thì mọi người sẽ gặp những dạng câu hỏi rất là oái oăm như là true, false, not given. That one's tricky. Hay là multiple choice. Hay là những câu hỏi mang tính tổng quát như là điền từ vào đoạn văn. Hoặc là những câu hỏi tổng quát mà hỏi về mục đích của tác giả khi viết bài viết này là gì. I know, I've been there, I know your feelings, mấy câu đấy khó đúng không? Thế thì câu chuyện là câu hỏi khó có thể phân bổ đều trong các bài nhưng nó sẽ tập trung nhiều nhất ở reading passage số 3. Vậy nên từ cái kinh nghiệm cá nhân của mình thì hãy giữ bình tĩnh, keep a calm face, và dành nhiều thời gian để chăm chút cho bài số 3 nhất. Đặc biệt là nếu các bạn muốn có được một band điểm cao. Mình biết mỗi bạn sẽ có một cái mục đích và một cái mục tiêu riêng cho bài thi IELTS. Có thể sẽ có những bạn muốn điểm ở tầm mơ ước là 5.5, có thể có những bạn muốn tầm 6.5, có thể có những bạn muốn tầm 8.5. I don't know, it depends on you guys. Nhưng cái mình thấy là đặc biệt là khi các bạn muốn có một band điểm cao thì việc mà tập trung chăm chút cho từng câu hỏi và đặc biệt là phần passage 3, cái phần bài khó nhất ý, đấy là cái đoạn mà sẽ giúp cho các bạn bật được hẳn số điểm lên ở cái ngưỡng cao nhất khoảng tầm 8 đến 8.5. Tất nhiên nói thế không phải là những bạn ở tầm band điểm thấp hơn thì sẽ không quan tâm đến bài số 3. You should try on every single question. Mình sẽ phải cố gắng ở tất cả mọi câu hỏi. Nhưng cái mình đặt ra ở đây là với những câu hỏi có độ khó cao thì đấy là những câu mà các bạn cần chăm chút kỹ lưỡng. Đặc biệt là nếu các bạn muốn ăn một điểm số gọi là perfect. If you want to be a musketeer, if you want to join us, then you should have those kind of score, like a very high score, right? Thì nếu các bạn muốn ăn được một số điểm lý tưởng như vậy thì hãy nhớ là tập trung chăm chút hết mình cho reading passage số 3. That makes sense, right? Am I too quick?
Mình nghĩ là mình nói dễ hiểu đúng không? I think so. Ok, vậy đấy là 2 tip đầu tiên. Tip số 1 là đặt thời gian cho mỗi bài đọc. Và tip số 2 là hãy phân bổ thời gian ít hơn một xíu cho bài đọc số 1, bài đọc số 2 và nhiều hơn một xíu cho bài đọc số 3. So those are the first 2 tips. Đấy là 2 cái tips đầu tiên. Mong là mọi người chưa chán. Mình nghĩ là thế. Và mình cũng mong là thế. Bởi vì chúng ta sẽ còn một vài tips nữa mà mình cần phải chia sẻ với các bạn. Nhưng mà tạm thời chúng ta sẽ có một cái break nhỏ nhỏ được không? Để cho mọi người đi uống nước. So we will have a break and I'll be right back. This is Musketeer Zone. Ok, vậy thì vừa nãy ta đã đi qua 2 tips đầu tiên. Chúng ta còn 3 quả nữa. 3 more tips to go. Ready? Vậy thì nào chúng ta đi luôn đến cái tip số 3 thôi. Và tip số 3 đó là read the questions first. Đọc câu hỏi trước. Bất kể giá gì, đọc câu hỏi trước. Đọc câu hỏi, đọc câu hỏi, đọc câu hỏi. Thế thì, ok, just kidding. Nhưng mà rất nhiều người sẽ đặt ra một băn khoăn là tại sao phải đọc câu hỏi trước? Đọc bài viết trước chứ. Nếu mà đọc câu hỏi trước thì biết gì mà trả lời ngay. Mà đọc câu hỏi trước làm gì? I know your feeling, I can understand that. Nhưng mình đảm bảo là đọc câu hỏi trước sẽ có lợi hơn rất nhiều cho bài thi IELTS Reading của các bạn. Câu chuyện là như sau. Như các bạn đã biết rồi, một bài đọc của IELTS Reading có thể rất dài. Nó có thể dài như sớ vậy á. Vậy thì rõ ràng rồi, nếu mà các bạn đâm đầu ngay vào đọc bài đọc mà không biết mình đọc để làm gì thì đọc làm gì, đúng không? Ngược lại, khi mà các bạn đọc trước cái câu hỏi thì các bạn sẽ hình dung được trước về việc bài đọc này nói về cái gì. Ok, tôi nhìn qua câu hỏi tôi biết, ok, nó hỏi đến những cái này tôi cần biết, nó hỏi đến những cái kia. Khi mà mình đọc cái câu hỏi á, là mình biết được cái gọi là basic concept là cái gì. Và mình biết được là bài đọc này mong muốn mình trả lời những câu hỏi liên quan đến cái gì. Và mình phải cần tìm thông tin gì. Khi mà các bạn đọc trước câu hỏi, các bạn biết là có những cái chi tiết này mình biết là mình phải tìm kiếm, mình phải gọi là emphasize on. Mình phải đặt cái sự tập trung vào để mình tìm kiếm những thông tin đấy. Thế thì khi mà đã biết được cái câu hỏi liên quan đến vấn đề gì thì tự động cái việc các bạn scan và skim, khi mà chúng ta dò thông tin và lọc thông tin ý, nó sẽ nhanh hơn và nó dễ hơn rất là nhiều. Think about that. Thì cái việc mà đọc câu hỏi nó là một cái sự đầu tư xứng đáng. Có thể ban đầu khi đọc câu hỏi ta cũng chưa hiểu gì đâu, nhưng think of it as a good investment. Because it helps you to understand everything in the long term. Hãy hiểu nó như là một hình thức đầu tư để ta nắm bắt được cái xương sống của bài và ta biết được những thông tin chính gì ta cần tìm một cách triệt để. Thì khi đó cái quá trình làm bài sẽ trở nên ngắn gọn hơn. Now see the point. Ngắn gọn là ở chỗ đấy và hiệu quả về thời gian cũng là chính ở chỗ đấy. Thế thì quay trở lại câu chuyện đó là khi mà đọc câu hỏi xong rồi thì làm cái gì? Thế thì nhiều người sẽ chơi theo phương thức là đọc câu hỏi xong thì quay ra tìm câu trả lời ngay, tìm từng chi tiết lặt vặt luôn. Thì cái đấy mình cũng không ủng hộ. That I do not encourage either. Cái phương thức mà mình cho là hiệu quả nhất đó là chúng ta sẽ đọc toàn bộ câu hỏi. Sau đó chúng ta quay ra đọc toàn bộ văn bản. You read every question and then you read the whole passage. Và rồi sau đó chúng ta mới quay trở lại để đọc từng câu hỏi và tìm từng thông tin tương ứng trong bài để trả lời câu hỏi đó. Cái việc mà chúng ta đọc hết tất cả câu hỏi, ok, nó sẽ đem lại cho chúng ta một cái gọi là hiểu biết nhất định, một cái gọi là general concept về cái văn bản và về cái thông tin ta cần. Nhưng nếu mà đâm đầu vào tìm thông tin lắt nhắt trong bài đọc ngay thì cũng không được, bởi vì chúng ta chỉ hiểu được cái basic concept thôi, chứ chúng ta cũng chưa hiểu được cái hệ thống của bài đọc nó đi theo trình tự gì, cái gọi là logical progression, cái tiến trình của bài viết được triển khai theo cái mạch nào. Thì khi đó mặc dù biết câu hỏi rồi nhưng mà việc trả lời cũng vẫn rất là mông lung. Thế thì như đã nói, mình sẽ nhắc lại cái việc các bạn cần làm. Đầu tiên, đọc câu hỏi, sau đấy đọc toàn bộ bài viết. Rồi sau đó chúng ta mới đi vào là tìm thông tin tương ứng cho từng câu hỏi để trả lời từng câu. Cái này là cái phương pháp mà các bạn cần phải nhớ nhé. Và sau đây chúng ta sẽ chuyển sang tip số 4. Tip number 4. Ok, và tip số 4 thực ra là một câu chuyện khá đơn giản, nhưng mà mình vẫn muốn nhắc lại cho mọi người, lỡ đâu mọi người quên. Và tip số 4 đó là leave the trickiest questions to the end. Để dành những câu khó nhất để làm ở phần cuối cùng. Mình biết là cái này thì ai cũng làm thôi. Mình biết chắc chắn luôn là 10 người thì phải có 9,8 người là sẽ làm như thế. Là mọi người sẽ để cái câu hỏi khó nhất đến cuối cùng. Nhưng mình vẫn muốn nhắc lại cái tầm quan trọng của cái tip này, bởi vì mình biết có rất nhiều người và đặc biệt là các học sinh của mình, họ chọn giải pháp là
làm từ đầu đến cuối, không có để sót lại câu nào để chừa ở phần sau. Họ sẽ làm một mạch từ đầu đến cuối hết thì thôi. Và kể cả gặp câu khó cũng phải lần cho bằng được thì thôi, kể cả có tốn bao nhiêu thời gian đi chăng nữa. Thì cái cách làm này mình có thể hiểu được, bởi vì có nhiều người tâm lý bị gọi là gì ạ? Bị thiếu quyết đoán, bị gọi là indecisive. Nếu mà để quá lâu thì mọi người sẽ bị phân vân và bị bối rối, không biết chọn phương án nào. Đặc biệt là với mấy câu mà gọi là true false not given ấy, mọi người sẽ rất là dễ phân vân. Có thể là vì lý do đó mà nhiều người chọn giải pháp là làm một mạch, kể cả trông gai mấy cũng phải làm liền tay thì thôi. Làm là phải làm liền tay. Chứ để lâu ngày là hỏng hết điểm ra. Mình không biết. Nhưng mà cứ tạm thời là thế đi. Thế thì câu chuyện đặt ra là khi mà bạn cố gắng để làm một câu hỏi quá khó ngay từ giữa bài thì bạn đang tốn rất nhiều thời gian. Mà chúng ta biết rồi, thời gian là vàng là bạc. Cái việc mà chúng ta tốn quá nhiều thời gian để trả lời một câu hỏi khó ngay từ những phần đầu như là reading passage 1 hay là reading passage 2, nó sẽ tốn của các bạn rất nhiều thời gian, mà thời gian đấy đáng ra chúng ta có thể dùng để làm những phần khác ở phần reading passage số 3 chẳng hạn. Chẳng hạn chúng ta đâm đầu vào làm quá nhiều các câu hỏi khó ngay từ phần 1, phần 2 mà chúng ta quên mất rằng có cả một bài reading passage số 3 với mười mấy câu đang đợi ở đằng sau. Và thế là ta cứ đâm đầu và giải quyết tất cả những thứ khó, để rồi đến cuối cùng khi mà có khi là chỉ còn có 5 hay 10 phút thôi, chúng ta bắt đầu mới ngã ngửa ra, nhớ ra rằng là ô chứ rồi còn bài số 3, mà bài số 3 lại còn nhiều câu hỏi khó cơ. Mọi người biết rồi, mình vừa nói xong, bài số 3 là bài khoai nhất. Vậy thì quay lại về câu chuyện, cái mà mình muốn nói với mọi người ở đây là chúng ta hoàn toàn có thể để lại những cái câu khó để đằng sau. Và mục đích ở đây là để dành thời gian để làm được hết những câu dễ trước đã, rồi ta mới đi đến những cái gọi là tricky question ở phần cuối. Tất nhiên mình không khuyên mọi người là để lại quá nhiều câu hỏi đến cuối mới làm. Cái đấy cũng không hay. Bởi vì chẳng hạn nếu ta để lại đến tầm cả một nửa bài ấy, rồi đến cuối mới làm ấy, thì một là ta sẽ bị cuống và bị rối. Rồi cái áp lực thời gian của cái bài reading mọi người sẽ bị cuống. Mà cuống là chết rồi, đúng không? Và hơn nữa khi mà chúng ta để lại quá nhiều câu hỏi để đến phần cuối mới làm thì điều đó phản ánh rằng chúng ta chưa đọc kỹ bài đọc. Việc mà ta chưa đọc được quá kỹ bài đọc để lấy được nhiều thông tin, chúng ta sẽ không nắm bắt được cái mạch của bài. Và khi đó, khi mà ta để lại hẳn một nửa bài đến cuối mới làm và rồi lại lật lại những cái reading passage đã đọc rồi, thì chúng ta lại bắt đầu lại một quá trình suy nghĩ hoàn toàn mới, lại là một cái gọi là fresh process để tìm kiếm thông tin. Và như vậy thì rất mất thời gian. Chúng ta hãy cố gắng rằng làm được càng nhiều càng tốt và chữa lại ít nhất có thể thôi. Bởi vì trong quá trình mà làm càng nhiều càng tốt đấy, chúng ta đã đọc được hết bài đọc rồi, có thể là kiểu 80 đến 90% bài đọc rồi, và chúng ta đã soát được và nắm được cái mạch của bài rồi. Thì khi đấy để đến phần cuối một số câu nho nhỏ mà khó ấy, thì chúng ta để đến phần cuối và bắt đầu chắt lọc lại thông tin mà đã đọc rồi, nó cũng rất dễ dàng, không có gì là khó cả, không có gì cảm giác là như mới và gọi là bị lạc lõng cả. So, again, the tip is to leave a few tricky questions to the end. Để lại một ít thôi, để lại ở phần cuối. That's it. Okay, let's move on to the last tip. The last tip, một cái tip rất là gọi là gì nhỉ? Một cái tip rất là mang tính thực tế mà nhiều người lại không để ý. Đó là khi làm bài chúng ta sẽ trả lời đến đâu, điền vào answer sheet luôn tới đó. So you fill in the answer sheet as you go. Cái này rất là hữu dụng này. Nhiều người sẽ nghĩ rằng là time management là cứ phải liên quan đến cái thời gian đọc bài, thời gian trả lời câu hỏi, thời gian để suy nghĩ. Mà nhiều người không nghĩ rằng cái việc mà điền cái câu trả lời vào cái answer sheet nó cũng có thể làm nên cả một sự khác biệt lớn với thời gian. Thế thì chắc hẳn mọi người ở đây đã biết đến cái format của bài IELTS listening rồi. Mọi người biết là chúng ta sẽ trả lời câu hỏi vào cái booklet, đúng không? Sau đó thì chúng ta sẽ có 10 phút để transfer cái câu trả lời sang answer sheet. Nhưng với bài reading thì chúng ta không có 10 phút để mà transfer, để mà chuyển các câu trả lời sang answer sheet đâu. Đấy là thực tế. Hết 1 tiếng là chúng ta phải nộp lại tờ answer sheet với đủ 40 đáp án trên cái tờ đấy rồi. Thế thì câu chuyện đặt ra là liệu mà ta chỉ trả lời nháp vào booklet và rồi sau đó dành tận khoảng 10 đến 15 phút để chép đáp án ra thì liệu nó có hiệu quả không? I'm sure it's not. Chắc chắn luôn. Thế thì cái kinh nghiệm mình đặt ra là với các câu trả lời đến đâu, điền vào answer sheet luôn tới đó, thì nó nhanh hơn mà nó nhẹ nhàng hơn. Bởi vì khi mà các bạn cứ trả lời vào nháp và để đến cuối chúng ta mới điền vào answer sheet, nó bị rối. Chúng ta sẽ bị cuống. Bản thân cái việc chép từ bên này sang bên kia có thể là chúng ta đã chép sai chính tả rồi.
đúng không ạ? Easy as that. Có khi là chỉ cần chép từ trong cái booklet sang answer sheet cũng sai chính tả, sai có thể biết đâu sai về thì thời, sai về số ít số nhiều, những lỗi rất là gọi là vặt mà có thể chúng ta không để ý nhưng mà chúng ta lại mắc phải bởi vì là áp lực về thời gian. Thế thì cái tip mà mình đặt ra ở đây là trả lời tới đâu thì chúng ta sẽ điền vào answer sheet tới đấy. Tất nhiên với những câu quá khó, chẳng hạn như vừa nãy mình vừa nói, với những câu gọi là quá là potato, quá là khoai như vậy thì chúng ta có thể vẫn điền nháp vào cái booklet và đến cuối chúng ta mới điền vào answer sheet. Nhưng ta đã nói rồi, số lượng những câu trả lời mà bị khó như vậy chúng ta ít thôi, đừng để dành lại quá nhiều thì mọi thứ nó sẽ đỡ rối hơn, cái kiểm soát thời gian sẽ tốt hơn và ta tiết kiệm được rất nhiều thời gian. Có thể chỉ tiết kiệm khoảng 3 phút thôi hay là 2 phút thôi nhưng mà thế cũng quý rồi, bởi vì có thể trong thời gian 2 đến 3 phút đấy chúng ta cũng có thể trả lời được 1 đến 2 câu khác, đúng không? Nhớ rằng là trong bài thi IELTS Reading của chúng ta thời gian là vàng là bạc. Thế thì hãy tận dụng mọi thời gian có thể và ngay ở cái việc điền cái câu trả lời sang answer sheet nó cũng giúp ích cho chúng ta rất nhiều rồi. Ok. And yeah, that's it. Đấy là tip số 5. Hết rồi. Oh wow, that's all the 5 tips. Nhưng mà tất nhiên rồi chúng ta sẽ còn một phần nho nhỏ nữa cho phần Q&A. And before getting back to the Q&A, chúng ta lại có một cái break nho nhỏ nữa để mọi người lần này không đi ngủ nhá. Lần này không có ngủ nước gì nhá, lần này đi uống nước thôi nha. Ok, mình sẽ quay trở lại trong vòng một vài giây nữa. Mình là Duy Long and this is IELTS Musketeers Zone. Đã hứa chúng ta sẽ quay trở lại với phần Q&A. Xuyên suốt buổi nói chuyện hôm nay thì mình đã nhận được một số câu hỏi khá là thú vị. And let's check them out. Okay. Cute case, right? Okay. Câu hỏi đầu tiên đến từ bạn Thanh Vân. Thầy ơi, nếu hết giờ mà chưa làm hết thì có được đoán không ạ? Và nếu đoán thì dựa trên cơ sở gì ạ? Một câu hỏi rất là đáng hỏi. A very interesting question. Thế thì câu chuyện là nếu chúng ta làm bài và những cái chiến thuật về thời gian của chúng ta hay là những cái kỹ năng đọc của chúng ta bị chậm và chúng ta không làm hết được các câu hỏi trong bài, thế thì tất nhiên rồi, phải đoán. Với những câu mà ta không thể làm được cho kịp thời gian thì mình khuyên là đoán. Tất nhiên nếu mà làm được hết thì tốt quá, nhưng nếu ta không làm được, hãy đoán, có mất gì đâu, đúng không? Còn hơn là để chống cái câu trả lời đấy. Vậy thì chúng ta hoàn toàn có thể đoán. Thế thì một câu chuyện đặt ra là đoán kiểu gì? Thì Vân ơi, hãy nhớ rằng bản thân chúng ta khi đoán là chúng ta đã không có cơ sở rồi. Thế thì cái việc đoán mà để có một cơ sở để đoán đúng nó là một điều rất khó. Nhưng chúng ta có thể nghĩ đến những cái phương án sau. Chẳng hạn với thầy thôi, hoặc thầy nghĩ là với bất kỳ ai khác cũng thế. Chúng ta sẽ có những cơ sở để đoán riêng dựa trên từng kiểu câu hỏi riêng. Chẳng hạn với bài multiple choice, bài đoán ABC thì với những câu mà không thể nào làm được thì thường thầy có một cái chia sẻ, đấy là giống hệt như hồi thầy làm các bài kiểm tra hồi cấp 3 ấy. Đấy là với tất cả những câu không làm được ấy, thầy sẽ chỉ chọn một đáp án duy nhất. So either all A or all B or all C. Bởi vì cái xác suất ăn điểm khi đấy là cao nhất. Make sense đúng không? Cái này có lý đúng không? Hoặc là với cái kiểu câu hỏi mà tìm từ để điền vào chỗ trống thì câu chuyện là đôi khi chúng ta có thể không biết đúng từ nhưng chúng ta sẽ biết được là cái thông tin để trả lời cho cái bài đấy, cái đoạn đấy nó nằm ở phần nào của bài. Thì lúc đó chúng ta sẽ nhìn loanh quanh cái khoảng đấy trên cái bài đọc và ta tìm một từ mà ta có cảm giác là nó đúng nhất và nó phù hợp với cái chỗ trống đấy nhất. Tất nhiên khi mà làm bài điền từ với chỗ trống thì hãy nhớ rằng là các cái từ mà ta điền vào chỗ trống ấy nó phải theo một cái gọi là hình thái từ nhất định. Có thể có những chỗ đòi hỏi ta phải điền danh từ, có những chỗ đòi hỏi ta phải điền động từ, có những chỗ đòi hỏi ta lại phải điền một từ riêng chẳng hạn, một cái tên riêng. Thế thì hãy nhớ những điều đấy, keep that in mind. Và rồi khi ta đoán thì ta dựa trên những cơ sở đấy, cơ sở về hình thái từ và cơ sở về cái vị trí của thông tin trong bài. Thì đấy là những cái mà sẽ giúp cho ta đoán được mà ăn được cái gọi là cái tần suất, cái xác suất điểm cao nhất. Other than that, it depends on your luck. Ngoài đấy ra thì tất cả sẽ dựa trên sự may mắn của chúng ta. So, I wish you the best. I wish you the best luck in that kind of case. And I wish you do not have to guess. Thầy ước rằng là khi đi thi em sẽ không phải đoán. Nhưng nếu phải đoán thì hãy dựa trên những cơ sở mà thầy vừa nói. Biết đâu ta ăn may được vài câu thì sao? You never know, right? Ok, đấy là câu hỏi đầu tiên của Vân. Thứ hai đến từ bạn Ngọc Trâm.
Và Trâm có hỏi mình rằng, thầy ơi, em cảm thấy reading với em rất khó khăn và khô khan. Em thấy khó để đọc nhanh. Thầy có cách gì để giải quyết vấn đề này không ạ? Ok, Trâm thân mến. This sounds so fake. Trâm ơi, vấn đề này thực ra không phải là vấn đề riêng của Trâm đâu. Đây là một vấn đề của rất nhiều người đang học IELTS. Thầy tin là thế. It's a very common problem even for me. Ngay cả bản thân thầy cũng thế thôi. Đôi khi cái việc đọc có thể đem lại cho chúng ta một cái cảm giác bị chán nản, và I understand that. Điều này là điều thầy hoàn toàn hiểu. Thế nhưng câu chuyện đặt ra ở đây là chúng ta có thể có cách nào để làm bài đọc trở nên thú vị hơn không? Chúng ta có cách nào để bài đọc trở nên hài hước hơn không? Không. Bài đọc là bài đọc. Những gì chúng ta được giao để đọc thì chúng ta phải đọc. Thế thì câu chuyện là chúng ta không thể nào tìm cách để gọi là spice it up hay là make it funnier or make it more interesting. Câu chuyện là nội dung bài đọc vẫn vậy, chỉ có là cái mức độ tập trung của chúng ta được đến đâu mà thôi. Thế thì với vấn đề của em, với cái vấn đề mà em cảm thấy em đọc không được nhanh ấy, thế thì câu chuyện ở đây tất nhiên nó sẽ ảnh hưởng đến time management rồi. Nhưng cái điều đầu tiên mà em cần phải xử lý đó là cải thiện cái độ tập trung của mình. Cải thiện độ tập trung nhé. Increase your concentration ability. Cải thiện cái tốc độ đọc và độ tập trung của mình. Thế thì với cái việc này chúng ta có rất nhiều biện pháp có thể áp dụng để tăng cái độ tập trung và cái gọi là gì nhỉ? Cái tốc độ đọc của mình. Thế thì mỗi người sẽ có một cái biện pháp riêng. Chẳng hạn như thầy thì thầy hay luyện tập bằng cách là tập đọc những cái tác phẩm có cái format dài, chẳng hạn như là truyện dài hay là tiểu thuyết. Tất nhiên hãy chọn những cái mình thích, hãy chọn những cái mà mình có đam mê và mình cảm thấy là muốn chủ động để gắn bó với tác phẩm đấy và để đọc nó một cách dài lâu. Thì chúng ta sẽ bắt đầu với việc có thể hàng ngày chúng ta đọc 2 trang, sau đấy tăng dần lên mỗi ngày đọc 3 trang, mỗi ngày đọc 5 trang, hay thậm chí là mỗi ngày đọc 10 trang. Thế thì việc mà chúng ta giãn dần cái khả năng đọc nó sẽ giúp cho chúng ta tập trung hơn và cảm thấy hứng thú hơn với việc đọc, gọi là gì, in general, nhìn chung. Thế thì cái chủ đề này thực ra là một chủ đề rất là hay mà bản thân thầy cũng rất muốn khai thác, và biết đâu chúng ta có thể khai thác thêm trong những số tiếp theo của IELTS Musketeer Zone. Nhưng ở ngay cái lúc này đây thì thầy có thể nói cho Trâm rằng là hãy cố gắng để cải thiện tốc độ đọc và cái khả năng tập trung. Thì chính điều đó sẽ giúp cho em cải thiện được cái time management của mình một cách tốt nhất. And that's it. Hồi kết rồi, nghe buồn nhỉ? Ok, but I will come back, we'll come back. Chúng ta sẽ còn rất nhiều cái để nói với nhau trong các số tiếp theo của IELTS Musketeer Zone. Mình sẽ còn rất nhiều các cái tip và những cái bí quyết khác mà các bạn đảm bảo là sẽ cảm thấy hữu dụng, chỉ là về kỹ năng IELTS Reading. Và đừng quên rằng vào ngày thứ Bảy tới đây chúng ta sẽ có số tiếp theo của IELTS Face-Off. Và vị khách mời lần này đảm bảo rất thú vị này, đảm bảo là những ai mà quan tâm đến vấn đề về beauty blogging, đảm bảo là mọi người sẽ rất là thích. Khách mời của chúng ta là một beauty blogger nổi tiếng ở Việt Nam, và đảm bảo chị sẽ đem lại rất nhiều những kiến thức, những bí quyết làm đẹp hay ho, và tất nhiên không thể thiếu những kiến thức về cả IELTS nữa. So let's see how that match together. But okay, this is the end. We have to say goodbye for now. I am Duy Long, mình là Duy Long, Reading Musketeer của IELTS Face-Off, và chúng ta sẽ gặp lại nhau trong các số tiếp theo của IELTS Musketeer Zone. Không còn cảm giác như đang tham gia kỳ thi tại một cái chợ ồn ào lộn xộn. Tại sao bạn không chọn thi IELTS với Hội đồng Anh? IELTS đảm bảo cho các thí sinh một môi trường thi cử yên tĩnh và dễ tập trung. IELTS với Hội đồng Anh sẽ tạo cho bạn nhiều cơ hội du học. Are you practicing the IELTS with IELTS Face-Off? Are you racking your brains to find the right IELTS book? IELTS books are rare to find, mostly out of stock, overpriced. Well, there's a treasure of IELTS books waiting for you on tiki.vn. Just by logging on to tiki.vn, you can find immediately the IELTS book that you've been searching for. And of course, there are always discounts. Buying books is now so easy with tiki.vn. Just log on to tiki.vn and purchase. Wow, bạn đã học được gần 1 giờ rồi. Cố lên. Hard work pays off, guys. Now it's time to study IELTS.
Hey, it's English in a minute. And today's word phrase is don't sweat the small stuff. When you tell someone to not sweat the small stuff, you're basically telling them to not worry about stuff that's not really important or doesn't really matter. For example, the other day, V came to me and she was really upset. She said that she had broken one of my glasses in my house. And I was like, V, don't sweat the small stuff. It's totally okay. A broken glass doesn't matter. Oh, Lisa, I need your advice. Yeah, what's up? It's going to be my boyfriend's birthday. I want to buy him something, but I don't have much money. V, if you really want to get him something nice, then here, take a bit of extra cash. Oh, Lisa, really? Don't worry about it. Just take it. It's not a lot of money, and babe, don't sweat the small stuff. It really is cool. Can I give you a hug? Yeah. Just a reminder, to say don't sweat the small stuff is to tell someone to not worry about something that isn't really important or doesn't really matter. Bye. Góc kiểm tra bài cũ, một từ mới mà bạn đã học được trong bài học ngày hôm qua là gì? Comment ngay nhé! Now it's time to study IELTS. It's never been easier to purchase IELTS books with the show. Just go to tiki.vn, and with just one mouse click, you'll be able to find the perfect IELTS books you've been waiting for. Purchase anywhere and receive discounts. Go to tiki.vn and buy. Let's go. Em đã xem IELTS Face-OFF bao giờ đâu. Em còn chẳng biết IELTS là cái gì đấy này. Next. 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 Anh đã mãi không sai, anh đã mất mất tiền. Surprise. Next. Oh, it's you. What are you even doing here, girl? I need to know my clue. Do you have any clues for me? Oh, you. It's you. Congratulations. You got the role. That's not the clue. Me is not a clue. Wait a minute. I think it's giving me the clue. I think it's about people calling shots. If it's about people calling shots, it's probably a leader in the film industry or commercials, and the person will decide big decisions. I think that's a clue. Let's see if I'm right. Hello, I'm Jenny Trang Le. I moved to Vietnam in 2009 to pursue filmmaking. At that point, I had gone back and forth for like 5 years or so since the Rebel in 2005. And then I just sort of meant to come to stay in Vietnam for 1 year, but now it's been 9.5 years. So I've been really fortunate to be able to live and love and create in Vietnam. Yes! Oh, Jenny is my favorite person. We've known each other for a couple of years now, and I'm so excited to finally be able to interview her. Let's go! We're in the studio, and I think our guest is right there. Hi, Hello. honey. Hi, How are Phoebe. you? How are you? I'm good. You look fantastic. Thank you. So you very glamorous. Oh, thank you. Let's have our glamour seats. Okay. So are you ready to face off? Yes. All right, let's face off. Well, this is our IELTS Face-Off studio, and our guest today is our fabulous Jenny Trang Le. And Hello. we've known each other for a while,
but I think there are a couple of things I haven't been able to ask you, personally. So we're going to make use of that opportunity today. Let me have it. Okay. I've seen you in work before. Like your work personality and your in like real life personality are quite different. Like you're super chill, in real life, but in work you're like really, really, really strict. Yeah. Am I? Yes. Remember that time? I'm known as more of a nice producer. That means the other producers are even stricter. Yeah, sure. Wow. Remember we were talking about this music person who was creating songs, and then the music person didn't have like a name card, and you're like, if you want to be in this business, you have to at least start having a name card, girl. Oh yeah. Well, yeah. No, I definitely have certain very strong opinions of certain things. That's true. The fact that the Vietnamese film industry has grown very rapidly in the last few years is a great thing. The bad thing is that the demand is really high, and the people that are experienced or good are not meeting the demand. And so there's people who just came into the business and are like, heading projects and it's like crazy, or like directors who have never directed anything narrative, suddenly doing a whole feature and thinking that it's then investors putting in money and thinking that it's easy and they just do whatever. And in the States, you have to pay your dues. You have to start working for free. You have to intern. You have to learn as much as you can. I mean, even for me now, I've been in the industry in Vietnam over 10 years, and I still feel like I'm learning. My whole thing is that when I meet young filmmakers, they just want to come in and they want to do the, and I just say, no, just take a seat back. Just be on a project where you're picking up trash and telling people to be quiet and giving actors water bottles and you learn a lot. You're the person that calls the shot for a lot of the film production. You select the actresses, actors. I wouldn't say that. A lot of people ask, oh, what does a producer do? But basically a producer makes it happen. So if somebody has come up with an idea and they want to make a certain film, and then they hire a producer to make it happen. So that is the kind of producer that I've mostly been in Vietnam. There's also the producer that has an idea and then gets everybody on board, and then it's their ideas. So in terms of creativity, I use the creativity to make it happen and to add to it, but I didn't come up with it. But I could come up with it, and that's kind of my future thing. So I definitely have ideas that I really want to do and projects that I want to start. A film company, a film crew can be 100 people. It's on average about 80 to 100. So if you can imagine, it takes a lot to make a movie happen, So when I come in, it is the beginning stages in the sense that maybe only the investors are aboard and the director, and that's it, And then I come in and it's okay, who are we gonna get to do art? Who are we gonna get to do lighting? Who are we gonna get to do this logistics? And then we start the casting process, and I do a lot of casting, and so it's a lot of okay, who can we get to play this and that? And then of course in the end it has to be a group decision, but for sure I think because of experience and whatnot, then my opinion weighs, But have you ever made the wrong decisions? So there was a film, my executive producer told me that we're going to be doing the next film from this director. And I didn't know this director, and I had never worked with him, but I knew his first film. And his first film was about a gay guy and a tomboy girl who are best friends, and then the gay guy falls for the girl and is cured of being gay. Oh my gosh, what? So first of all, many problems with this kind of storyline, and then I also didn't like the movie at all. For me, I was just okay, I can't work with this guy. My bosses was oh, you have to do it, and please do it for me, and I really believe in. I think it's going to be a good project, and I was like, okay, fine. It's one of those moments where I just had to do it, and then I was not surprised when the film ended up being one of the hardest films that I've worked on. So this is, I always say this when I do my lectures, is that a producer is also kind of like a therapist. You're about putting the oil into the machine so that it runs smoothly. Of course, you want the film to be great, but you also want the journey to be smooth. So when actors don't like each other, when this crew member or that crew member don't like each other, when you're the person that comes out and tries to, we're humans and we're with each other. I mean, when you shoot a film, it's 6 days a week, 12 to 18 hours a day. So of course, it's really easy to take things personally. I think that as a producer, you have to be able to step away from that a little bit, and that's what I've learned over the years. When I first started making films, I was crying every day. It's very normal. It's very normal.
But like, because once you realize that like when you make a mistake, it's not because you're a bad person. It just you made a mistake. And I think that it's a lesson that's very hard to learn. You know, It's great. Well, you really is, làm dâu chăm họ. Exactly. So, as a woman, you did say that being a woman in Vietnam is really hard. How are you now able to be a woman in Vietnam and in film? Yes. Well, I've never really been put in that position of like, oh, you're a woman, so you can't do it. So I've been really fortunate. But I think it's because I'm a pretty confident person. So that even though people like say, shitty things to me, I still am like, okay, whatever. Like I'll confront it if I need to. It's like, so I have one story during the Rebels, 2005. One of the lighting guys or something remarked about my weight. And this time I was like, okay, I'm gonna say something. So I was like, excuse me? In Vietnamese. And everybody was there to listen. And everybody was, yes. I decided to say in the middle of the crew, like everybody heard, right? Nice. And I was like, excuse me, why did you call me fat? And he's like, oh, I'm just kidding, like. And I'm like, no, but you said it. And he's like, yeah, but I mean, you're chubby, like. And then I'm like, but why would you say that to me? And he's like, I'm just kidding. Like, why are you making a big deal? And I'm like, but I don't like it, and I don't think it's funny. Like, do you think it's funny? And then I was like, you know what? Women should be called beautiful and cute and smart, but not fat. Like, what is the purpose? Because it's making me sad, And then are you trying to make me sad? He goes, no, I'm not trying to make you sad. And I was like, if we were in America, and you called a girl like fat, it's like you would never get a date, okay? And so I'm just letting you know that I understand that we're in Vietnam, and I understand that a lot of people are okay with it. I'm letting you know that I'm not okay with it. And I was like, I don't like to be called fat, so if you don't have anything nice to say, don't say anything. And everyone's like, woohoo, I love that. Well, so let's go on to the IELTS challenge, shall we? Yes. All right, IELTS Face-Off challenge coming right up next. Don't go anywhere. We're gonna take Jenny on a ride. This is the IELTS Face-Off challenge, and today we have our lovely friend Jenny. And Jenny is going to be acting out a couple of personalities, and let's put her acting skills to the test. Okay. Okay, so I'm going to give you the first character. The first character is a person who's extremely bimbo, a bimbotic woman. okay, so I think that this place is super cool. It's so big. Like, I thought that like when you were on television, the television's really small. So like where you shoot it should be really small. I don't know why it's so big. Like, why? Woohoo! You're gonna get a lot of people talking. Okay, what about a bee, but a really powerful bee? This place is ridiculous. I think that you need to change that, paint the walls. You know, we need to fire him. When I fire him, we need to hire her. You know, we need to do a whole overhaul. Otherwise, this is not gonna work. Wow, okay. Yesterday actually. Well, you're still really nice. Still really nice. Oh, am I? Superman, in Jenny's style. So, you need some jars to open? Yes, please. I can do it in like 2 shakes. Here you go. Thank you, darling. Cheesy Vietnamese girl. Bánh bèo, xin bánh bèo. Oh, bánh bèo xin. Oh, hi. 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 So like, you know, do you come here a lot? Yeah, I work here. Oh wow, that's so great. You're so pretty. Well, thank you. Everything you do is so, no, but you're like, I've been following you on Facebook and everything you say is so smart. Do you have a lot of sugar jars at home? I do, a lot. Do you eat sugar? I don't eat them because, you know, it makes you fat. All right, that's fantastic. Thank you so You're much welcome. for coming by. All right, well, guys, this is the end of our section with Jenny, but you'll always be able to see her or see her products, so make sure you check them out. And we're going to have our IELTS expert section coming right up next, so please don't go anywhere. You'll get some really good tips. Next, IELTS on the go, and our brand new, freshly young host, Thảo will have an interesting talk with a group of high schoolers from one of the most prestigious schools in Ho Chi Minh City. We'll also share with you many wonderful life stories and English approaching with you. And as usual, when all the guys are great, it is really hard to choose the one who will represent Voice of this week. Who will be that person? But wait, let's get to the studio first with Phoebe and our brand new IELTS expert, Benjamin Echon.
right now. With studying for the IELTS, a good prep book is a must. IELTS books are rare to find, mostly out of stock, overpriced. Well, but do you know there's a wealth of IELTS prep materials on tiki.vn? Ordering is a breeze, shipping is lightning fast, and they have tons of promotions to get you that sweet, sweet savings. Getting IELTS prep materials has never been easier, so log on to tiki.vn today. We're back with our IELTS expert, and our IELTS expert today is Ben. Yay, Welcome. hello again. Yay, I love your shirt today. Oh, thank you. Well, today it's perfect because, our topic today is women calling the shots. Yes. We're going to be talking a lot more about that later. But we also have one amazing woman, Thảo. She's going to take us to Ho Chi Minh City, and she's going to show us some really, really great people. All right, great. Let's watch her. Okay, Thảo, take it away on IELTS on the go. Hello Phoebe, hi studio, and we're here again today in Ho Chi Minh City on a very rainy day. But we're going to have an interview with 3 very talented people, so let's go. Let them introduce themselves. Hello everyone, I am Ngọc Minh, and this year I'm going to literature class in Phổ Thông Năng Khiếu School. Hello, and I'm Phương Nghi. I'm one of the students at High School for the Gifted. I'm in the advanced English class, and this is my friend He. Hi guys, I'm He, and actually one classmate, also my major is English as High School for the Gifted. So we have 3 budding, aspiring people from our High School from the Gifted. Now, as a student from the High School of the Gifted, do you feel a certain type of pressure placed upon you? A lot of pressures when we take the advanced class of English, such as you got to do a lot of tests or conduct a lot of research, and we got a lot of expectations from our parents and also the teacher. Yeah, so that got a lot of pressures on the students from the class of advance. So He and Nghi, you guys are in 11th grade, right? So according to He, that's a lot of pressure. So after 1 year in our school, what are some of the coping mechanisms you have developed to deal with the stress? Honestly, I haven't decided which way to cope with the stress yet, because I'm always under pressure. Because I always set goals for myself, and I tend to feel disappointed if I cannot achieve it. So as you've listened from He and Nghi, do you feel a certain type of pressure when you enter the school? When I first took the entrance exam, I feel like there are very many talented people. I somehow feel a lot of stress. However, when I talk to my friends, I realize that I can be better than most of people. So I think that going to High School for the Gifted will be the new experience for me. So no stress. No stress. That's cool. Okay, so you guys all chose very advanced courses, which is English and literature. What do you think are the driving forces towards that decision? When I was a 2 or 3 year old. 2 or 3 years old? Yeah. My parents realized that I have a talent for learning foreign languages. Wow. So they sent me to an international primary school. I studied there for 4 years, and then I moved to Vietnamese school. And in grade 9, just last year, I was the championship in the Internet Olympic. So she's a die-hard English fan, you guys, and very admirable. Thank you. And how about you and your path with literature? For me, I think literature is a really good subject. Many people don't really like the literature because it's kind of boring. However, for me, I think literature gives you lots of moral lessons and also very enthusiastic. Okay, so one very important thing and one very special segment we have on IELTS on the go is that we're going to offer one of you the opportunity to take a real-time IELTS speaking test. Okay, so you guys discuss with each other and find out who's going to be the one taking the test, okay? I'll leave it to you guys. Okay, so they're discussing amongst themselves right now. So it's either gonna be 2 of our lovely ladies or 1 of our very handsome men. So who do you think it's gonna be?
Let's go find out. Okay. So, I'm back. It's gonna be you? Take another guess. Me? Oh, so it's gonna be our lovely Minh. Let's go. I will take you to it. So Thảo has selected a person to participate in our challenge. Her name is Minh. So are you ready to face off with Minh? Yes. Here we go. Here comes our voice of this week. Finally, Minh. This girl is from literature major class, but decided to challenge herself in the real-time speaking test. We wonder, will our IELTS expert be gentle on her? And next, you can't miss the useful tips for this week. How to practice and improve your reading skill. Simply by reading every day. More details about these tips will be provided by our lovely expert in the studio. And in Book of the Week, we will bring you a book named High Scoring IELTS Writing Model Answers. So don't go anywhere, the next part of the show is coming right now. Hello, my name is Ben Eichhorn. Can you tell me your full name, please? My name is Hoàng Thị Ngọc Minh. We'll start with part one. Let's talk about weekends. How important is it to have free time at the weekends? I think to have free time at the weekend is really essential because after a long day of working and studying hard, you should have some rest to boost your energy and also to spend more time going on holiday with the one you love and do things you like. Now we're going to move on to part two. In this part, you have 1 minute to prepare and then you'll talk for 1 to 2 minutes. But don't worry if I stop you. I'll tell you when the time is up. I'd like you to describe a film or TV program which has made a strong impression on you. Avatar is an action and psychology movie, and I watched it with my parents when I was in grade 3. So the movie is about a science group which is searching for another kind of species which is living on another planet. The special thing about the species is that it has green skin and really look like human. And a lot of things happen after that, but the most thing that impressed me is that, firstly, that is the first 3D movie I've ever seen with my parents. It's really enthusiastic. The feelings I had when I was in the theater is really natural and true. It was amazing. Secondly, my friends, I used to have a really long hair, and my friends used to tell me that I really look like an Avatar character because my hair is really long. For me, it's a really good movie. It has many messages which hidden in the movie, and I love to spend time watching movies with my family again. In the future, I think that I'll convince my parents to hang out again, especially in movie theaters, because the atmosphere is really great, and I hope my parents will have some rest after a long working day. Now we'll move on to part 3, where I'll ask you some questions related to the topic you talked about in part 2. How important do you think it is for a filmmaker to remain true to the original story? I think it depends on the genre of the movie. If it is like a movie with hidden messages, I think we can change some of the events actually happen in real life, as long as you can deliver the message to the audience. If they are movies which require the exact information, I think we should really keep the real life events so the accuracy is needed. Thank you very much. That is the end of the speaking test. Thank you. Whoa. Oh, she's back. Hi. So, how do you think you did on the test? I think I did very great. It's not that bad. I think I really showed my opinions well. I think I'll get great marks. So, thank you very much for your self-assessment, and we're going to take it to the assessment of our expert.
So Ben, what do you think of Ngọc Ming's performance? Well, overall, she was a strong candidate, kept going, kept speaking really well. In part 2, there were some pauses where she struggled a little, but big thing here is it didn't affect my understanding. It wasn't pauses that significantly made her message hard to follow. And actually, at the start, part 2, she did something interesting. She used a tag question. Now, that's quite rare, actually. You don't often get people do that. Maybe worth something to try. In terms of her vocabulary, she had some nice expressions like lends me an ear, and she also talked about hidden messages sometimes. Though there were some strange things she said as well. She said psychology movie, and she also talked a bit about a working day or after a hard working day. And I never say that really myself. With grammar, she did make present perfect errors. She said the first 3D movie I've ever seen, when it would be better to say the first movie I ever had the chance to see. That would be a better expression. What she needs to do now is think about using it to connect with the meaning of what she's saying. There's still a little bit of disconnection between those things, and that's the next level up to become really advanced. Fantastic. Thank you guys so much for being with us here today. And as a small gift from VTV 7 and the British Council, we have 30 hours of learning English online, free for you. Thank you. Thank you so much for appearing with us here today. And well, that's it for IELTS on the go. But coming up next is the tip and tips section. So stay tuned. So we do have some tips for this week. The reading tip for this week is to read every day. Yes. What comments do you have on this tip? Reading in a foreign language is often challenging. It requires you to sit down and be thinking and considering what the words mean, and sometimes you won't always get the deeper message. Persistence, I'd say, is the biggest thing, but then sometimes just reading and trying to get the overall understanding of the passage is the most important thing, and then you'll be able to get more context out of what you're reading. And then also reading at times to get an overall better vocab is another technique you can use, but that is more time consuming and thought consuming. So doing both of those things really helps. I think reading is a very challenging exercise because it's kind of one way. You know, you don't have people interacting with you, you don't have people giving you feedback. All you do is like you interact with the book and you kind of have to analyze everything on your own. Yeah. Right? So I think it's a very, very brain intensive exercise. Yeah, definitely. At the same time, by reading in English, that gives you the opportunity to read so many more books that maybe have not been translated into Vietnamese. Oh, that's fantastic. Guys, we have our weekly book recommendation. Please check out this week's recommendation for your IELTS study books. This book, which is published locally by Nhân Chí Việt, offers 79 test questions with 4 model answers. The model essays are very good quality and would get high scores in the IELTS exam. The questions are categorized by task type, task 1, and topic, task 2, and cover a good range of topics covered in IELTS writing. If you're looking to purchase any of the books mentioned in the show today, make sure you check out tiki.vn. You'll be able to purchase all of those books with a click of a mouse, get them delivered to your door, and enjoy reading all of these amazing, amazing stories and amazing wisdom. Thank you, Ben, for all of your wisdom this episode. No problem, you're welcome. Vietnamese women have always traditionally been very, very active.
Even during the war, women participated in the war. Women fought. Women also created products and food for the army. Women also marched and hiked in the woods and forests. Women were guerrillas. And even during peaceful times, Vietnamese women had always been a major part of the workforce. So I think in Vietnam, when it comes to women and equality, women do have a lot of equality with regards to men. We have women representatives in the government, and that is, I think, is an amazing thing. Now, when it comes to women and calling the shots, I do think also Vietnamese society expects women to also still have these domestic roles in the family, cooking, taking care of kids, and the woman still needs to have all of these womanly behaviors. And this is an age where we're always trying to balance everything. How do we balance our femininity, and how do we balance us going out there and being ambitious and ruling the world? And I think as a woman who is 14, 15 years old, you're probably focused on your education. As a woman who is 20, 25, you're focused on how do you develop your career. And then as a woman who, when you're 30, 35, then you're like, okay, am I gonna have a stable family at this point in time? And then women in their 40s and 50s, it's like, okay, how do I now enjoy my life? So as women, we all have different priorities in life. But at the end of the day, I'm still super glad that as Vietnamese women, we have a lot of room to call the shots. And we always have a lot of support as a society to help us even be better and to help us be equal. So that's great. That's just my thoughts. If you disagree with me, and if you do agree with me, make sure you let me know and make sure you let us know. We'd love to have a conversation with you to help people call better shots and for people to call even bigger shots. Until next time, bye! Ciao, ciao! Study IELTS. If I got lost away and we lost it on today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? If I just for life, man, would you stay by my side, or is you gonna say goodbye? Can you tell me right now? If I couldn't buy you the fancy things in life, surely would it be alright? Come and show me that you know. Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got lost away and we lost it on today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? All I want is somebody real who don't need much. I gotta know that I can trust to be here when I'm alone. If I did not have nothing else to give but love, would that even be enough? Yeah, we need to know. Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got lost away and we lost it on today, tell me honestly, would
love me, or is she just trying to play me? Cause I need a gun to hold me down for life. If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Now it's time to study IELTS. Đỉnh quá Reup ơi, Trang thật sự sắp 10 giờ tới nơi rồi, cố lên nào cả lớp ơi. Now it's time to study IELTS. We are not playing, okay? It is not a game with these millennials, all right? And we are here to stay. And we are going to change the game. And I think that that's so powerful, right? Game changer. We are the future. We are the future leaders of the world. We are the ones who are going to make this world a better place. Please understand the power of your voice. Please understand that you have the capacity to literally change the world. And I know that's a lot of pressure. And trust me, I feel it too. Sometimes, you know, I'll put out an Instagram or whatever, or I'll speak out and do whatever, and I get hit with all kinds of things. And, you know, I'm like, damn, should I post that? And I'm like, yes! Absolutely, I should have. Wow, I just want to say, first of all, I want to say thank you for having me. You guys don't understand how important the work that's being done here is. I'm a little nervous because, you know, this is something that, you know, awards are great, but this is something that really means something. And it's something that really means something to me. And, and so, I'm going to make it short, I'm going to make it sweet, but, you know, I was talking to Osa actually, just in our little break here, and we were just talking about things, and she was saying, you know, thank you for what you do, and I was just like, are you kidding me? Thank you for what you do, right? I mean, she was, but something she said, you know, it's rare that there's a place where young people can speak and have voice and people will actually listen, and I think that kind of struck a chord with me because I am a young person, right? And I'm a young person with a lot of followers. And, you know, I always say that I would much rather be known for the content of my character and the kind of person that I am than the last project that I did, or the last movie that I did, or the last music that I put out. And I think it's so important, and what I've learned, and being here tonight is so special to me because I'm around like-minded people and like-minded young people. You know what I'm saying? Like, I'm around my peers, young people like both of yourselves who are so courageous and so beautiful in your own way and are not afraid to be exactly who you are. And that is so beautiful. And so, you know, to know your purpose and to know who you are at such a young age is hard and it's difficult. And I'm lucky to be around people like this who have found that within themselves and continue to live that truth every single day. And I've learned that, like, my purpose, I think, is I have this platform, right? I have this platform that I'm standing on. And sometimes when you get there, you realize that your purpose is not to stand on it anymore, but to get off and let somebody else stand on it. So that's what I want to continue to do and continue to push. And to every student that's here, I just want you to know that I admire you. You know what I mean? This award is really for us, right? Because we are the game changers. We are the ones who are literally changing the game. We are not playing, okay? It is not a game with these millennials, all right? And we are here to stay.
and we are going to change the game. And I think that that's so powerful, right? Game changer. We're the ones who are going to make, and I say it over and over again, and it's overused, but we are the future. We are the future leaders of the world. We are the ones who are going to make this world a better place. And I said it that day, and I'm going to say it again, but it's so true. Please understand the power of your voice. Please understand that you have the capacity to literally change the world. And I know that's a lot of pressure, and trust me, I feel it too. Sometimes, I'll put out an Instagram or whatever, or I'll speak out and do whatever, and I get hit with all kinds of things, and, I'm like, damn, should I post that? And I'm like, yes, absolutely I should have. Absolutely I should have. So do not let other people's, I guess you could say, insecurities, and do not let that cause fear and allow that to silence you. Never allow that fear to silence you. Continue to be outspoken. Continue to believe and live in your truth and do exactly what you were meant to do. And so, honestly, I'm just here to say that I appreciate you, and I thank you and everybody in this room for continuing to not only cultivate those young minds, but give us a platform and a space to speak and listen. So thank you for your respect. Thank you for constantly respecting these young people. And let's continue to make some change and change the game. All right? I'm so nervous right now. First of all, thank you, Yara. She is, the future. She is a young woman who is educated. She's beautiful. She's smart. So thank you, and I can't wait for you to be getting this. Wow, what a room. What a room to be in. There's not much I can say, but thank you for allowing me to be here amongst you in your presence. Thank you. First of all, this is not about me. This is about you. This is about thanking you for showing me that my life matters. Thanking you for showing me what strength means. Thank you for paving the way for us, for showing us that we are worth it, that we are proud, and it is okay to be proud of who we are, of our bodies, of the way we look, of the way we feel. It's beautiful. And now is such a pivotal time in our history. It's such a pivotal, crazy time. And I want you to know, all you ladies up there, you are the leaders. We are the future. We need you. We need every single one of you in this room. You are needed. You are needed to step up to the plate right here, right now, and let your voice be heard. This is the time. So please continue to do so. I appreciate you. I love you. I thank you. I support you. I am with you. We are all with you in this room tonight. So thank you for everything that you do. Thank you for allowing me to be here with you. And there's nothing else I can say, but thank you, thank you, thank you. So I love you. To women. Thank you so much. This is an absolute honor. I'm incredibly grateful to be up here in front of all of you beautiful, beautiful people tonight. One of the year, that's kind of crazy considering that I'm 23 years old and I'm just figuring out how to become a young woman myself, and figuring it out as I go. And to be here tonight, thank you so much. And thank you, GQ, for having me. Yeah, I don't know. I don't really know really what to say. It's a huge honor. I feel like sometimes I go and I go and I go, and I think a lot of us can relate to this, but you go so hard and sometimes you forget to just kind of stop and take in moments like this. Sometimes, I was talking about it earlier, I feel like I work so much I forget about life, and to actually be present in these kinds of moments where you can look around the room amongst people that you appreciate and just take it in. And just be happy and just be alive for a second. So that's what I'm gonna do. I'm gonna just take a second, look around and be like, holy shit, this is happening, pretty cool, So thank you guys so much. And thank you in any way for allowing me to use my art form to connect with people and to hopefully make a positive impact in their life. And please, everyone tonight, enjoy it. Look around and have a beautiful night and take in the moment.
In this city, you might find steamed rice rolls or bánh cuốn, which originated from the north of Vietnam. Bánh bo or bánh bột lọc, typical foods from the central Vietnam. Or foods from other regions of Vietnam, as well as foods from around the world. The culinary culture of Ho Chi Minh City is well known as a melting pot of the quintessential elements in Vietnamese and international cuisine. Qua 2 năm đại dịch, thành phố Hồ Chí Minh phục hồi rất là nhanh và rất là tốt. Đây là cái nơi giống như là để khẳng định là cái thương hiệu của mình. I came here first 5 years ago, and in terms of restaurants, it has evolved a lot. What I like more is that Vietnamese chefs are getting more and more known, and Vietnamese chefs have very good restaurants. They're playing on a very high league nowadays. Chefs from the country and worldwide have found their second home in this country and brought various distinctive dishes to each region, enriching the city's culinary culture. Tình yêu ẩm thực đối với tôi nó đến rất là sớm, từ lúc còn nhỏ. Tôi may mắn tôi sống ở một cái vùng mà người dân ở đó đám cưới, đám giỗ này kia thường là họ làm rất là lớn ở một cái vùng ở Kiên Giang, miền Tây. Chính những cái bữa tiệc đó nó làm cho tôi có cái cảm xúc mà cũng không biết từ hồi nào tôi mê ẩm thực. Tôi cứ ấp ủ mãi cái mong muốn là tôi mở một cái quán, mở một cái nhà hàng gì đó để thỏa mãn cái đam mê ẩm thực của mình. Thuận là màn mã, cho nên là khi bắt đầu công việc làm bếp đến nay thì đa phần Thuận thường nấu nướng trên lửa hết. Nấu nướng trực tiếp trên lửa nó giúp cho nguyên liệu nó được ngon hơn và cái hương vị của nó sẽ gần gũi hơn, gần gũi nhất đối với người Á Đông. Đối với Thuận thì nấu ăn nó giống như là một cuộc chơi. Thì ở đó mình phải làm chủ được cái cuộc chơi, sẽ phải chơi rất nhiều lần để mà hiểu được cái cách và vận hành của lửa. My name is Pedro Goizueta. I've been living in Vietnam for 5 years. I'm Spanish. And Vietnam reminds me a lot to Spain. The Vietnamese people, they're very family focused. They like to drink, they like to party, they like to eat, share dishes, and they care a lot about the others. Same as Spain. So we wanted to bring a bit of Spain to Vietnam. Đây chính là cái ngôi nhà của Thuận. Cái cảm giác mà sướng hơn tức là trong bếp có những cái sáng tạo sẽ rất là điên rồ, đem đến những cái trải nghiệm mới. Thế là mình quyết định là bắt đầu một cái hướng đi mới, và đến bây giờ thì nhà hàng đã ra đời và cũng đã được gần 3 năm. At home I used to cook a lot, but when I was young, but more sweet things, never salty things. I came to Vietnam, I felt that it was the right moment for me to open a restaurant. So here we are with restaurant and staying in Vietnam and happy and growing. What we are serving is proper food, proper Spanish food. Good ingredients, cooked with love, served on a nice way. Để mở
mở một cái nhà hàng. Tôi nghĩ đó là cả một cái quá trình ấp ủ rất là lâu, rất là nhiều thời gian. Từ lên ý tưởng, từ lên thực đơn, rồi lên thực đơn thì mình sẽ bán món gì, bán món gì đừng có trùng lập với người ta. Rồi tất nhiên là phải thử rất là nhiều lần, và cũng phải đi tìm nguyên liệu để cho cái thực đơn của mình phong phú hơn. Thì đến cách đây khoảng 7 năm tôi mới bắt đầu mở cái nhà hàng đầu tiên. Traditional Vietnamese cuisine, fusion Asian cuisine, and real Spanish cuisine. Different culinary styles but the same will to contribute to the diversification of Ho Chi Minh City's cuisine. So let's see how they do it together. Trong nấu ăn, dù là gia đình hay là nhà hàng, thì cái nguyên liệu vô cùng quan trọng. Cái nguyên liệu ngon nó quyết định chất lượng món ăn, cho nên là phải chọn kỹ. Cái này thì là quế kiểu khác anh hả? Giống như là cái miền nó khác, không giống nhau. Chẳng hạn như gạo này gạo kia gì. Nhưng mà quế này con nấu thì nó ngon hơn cái kia uống trà. Cái này pha trà thôi, còn mà nấu phở rồi này kia thì phải là cái này. Khách phần lớn nếu mà ai biết ăn mắm á, là đều sẽ gọi lẩu mắm, là bởi vì cái món lẩu mắm ở đây, trừ mọi người đi miền Tây hay gì thì ăn cái khẩu vị khác, nhưng mà cái khẩu vị ở đây khá đặc biệt. Thực ra tôi nghĩ rằng cái bí quyết để làm món lẩu mắm ngon không gì hơn là cái nguyên liệu phải ngon. Bí quyết cũng không có gì nhiều, đơn giản cũng chỉ rằng là mắm xong rồi nêm đường làm sao cho nó dịu lại, nó vừa thôi. Để cái lẩu mắm không có tanh á, thì nước phải sôi lên rồi mới bỏ mắm vô. Nấu với nước dừa, độ ngọt nó đầm xuống, nó sẽ ngon hơn. Miền Tây rất là nhiều rau, và nhiều rau vô thì tự động nó sẽ ngon thôi à. Chào anh. Chào cậu. Wow, hôm nay đồ ngon quá. Những con cá mà nó thuộc loại kêu là cá nước á, cá này có lớp da, lớp bóng của nó mỏng đó, thì phải cho nước biển mặn nha. Và với đá lạnh để giữ cái chất lượng con cá. Nè, nhìn mọi người nhìn này. Con cá cứng và nó như mới từ biển đánh bắt, nó còn những cái sọc này. Còn nếu mà cho muối đá bình thường á, thì cái đá nó sẽ trầy và nó làm dập con cá. Thì con cá sẽ không chất lượng. Tôi rất là chú trọng các vấn đề về nguyên liệu đầu vào, và với trên những nguyên liệu đầu vào ấy thì nó sẽ được kết hợp với gia vị địa phương rất đặc trưng của vùng miền để tạo nên hương vị mới cho các nguyên liệu đó. Hôm nay em nghĩ em sẽ lấy mực. Vâng, hôm nay chắc em thấy mực ngon em sẽ lấy mực. Nói đến nguyên liệu là nói đến về kết cấu. Khi hiểu về nguyên liệu thì mình sẽ tìm ra một cái cách để mà nấu nguyên liệu đó đạt được một cái độ ngon hoàn hảo.
toàn bộ các món ăn thì sẽ được chế biến trực tiếp trên lửa. Ở đây mực thì Thuận sẽ cắt ra rất là mỏng, không nướng nguyên con. Với kết cấu của mực nó sẽ mang đến một cái trải nghiệm mới, nó sẽ không giống như là nguyên một miếng. Vẫn là hương vị của mực đó nhưng mà một cái kết cấu khác ở trong miệng. Thì khi ăn vào thì các bạn mới có thể cảm nhận được nó được. Vì mực ở đây được cắt rất là mỏng, cho nên khi nấu trực tiếp ở trên than lửa, mình phải nấu trên một cái vùng than cực kỳ nóng để mà giúp cho mực chín nhanh và vẫn giữ được cái độ mọng nước của thịt mực. Và ăn kèm với món mực thì mình sẽ có cà chua xanh đã được ngâm chua. Với nước sốt của món mực thì mình đang dùng rượu vang trắng nấu chung với lại là bơ để tạo nên một cái vị béo và vị chua cân bằng với lại là cái kết cấu và cái độ ngọt của thịt mực và một chút mùi khói khi nướng trực tiếp trên than. Và bên cạnh đó thì sẽ có thêm cái phần rất là giòn của da gà. Với món mực thì Thuận muốn tôn lên cái vị mực, cái vị tươi và hương vị của con mực, cho nên là Thuận kết hợp dùng cả mực của con mực để làm sốt và ăn kèm với mực để giữ được cái hương vị nguyên bản của mực. I think Vietnam has a big variety of fish and seafood, different from the one in Spain in terms of taste and texture, but still very good fish and seafood, and we use it a lot. We try to be as local as possible. Chicken, we have a very good supplier, very happy with him. Vegetables, we get them from the lad. No complaints against the vegetables. We're proud of using local products. As mushrooms are easy to find in Vietnam, Pedro likes to play around a little bit with them. This is not a very traditional Spanish dish. This is a escabeche, a mix of oil and vinegar. In Spain we do a lot of escabeches, but normally not with vegetables, normally with fish, or you can do also with meat, etc. So we wanted to change it a little bit and add some mushrooms to it. We add a bit of manchego cheese, which is a very strong Spanish cheese, and some hazelnuts and some garlic chips to give it a bit of flavor and texture to it. The creativity of the chef plays an important role in determining the distinguishing flavors of the recipe. It's not just about the ingredient selection but also how well they cook and combine or how well they decorate the food. Khi đã tìm được một nguyên liệu ngon cho thực đơn rồi thì cái việc chế biến cũng rất là quan trọng để làm sao giữ được cái độ ngon của nguyên liệu. Món vịt sau khi ủ khô xong mình sẽ dùng rơm nhồi vào bên trong bụng của vịt và sau đó mình sẽ nướng ở nhiệt độ thấp. Trong quá trình nướng nhiệt độ thấp và rơm được tiếp xúc với nhiệt thì bắt đầu sẽ sinh khói và nó sẽ tự hun khói cho thịt vịt từ bên trong. Khi món vịt gần được chín rồi thì mình đến giai đoạn làm giòn da. Vịt sẽ được nướng với nhiệt độ cao hơn và gần than hơn. Nó sẽ tạo ra một lớp giòn da bên ngoài. Một cái điểm đặc biệt mà Thuận rất là ưng ý ở trong cái món vịt trời này đó là sau khi nướng xong da vịt rất là giòn, nhưng bên cạnh đó mình nếm được và ngửi được cái mùi các loại hạt, ví dụ như là hạt phỉ, nó rất là nutty. Để đưa một cái món ăn ra cho thực khách mà chấp nhận được thì phải thử rất là nhiều lần, nhiều khi tôi cũng không biết là bao nhiêu lần nữa.
Nếu mà mình làm món giống người ta thì chắc chắn sẽ không bao giờ ngon bằng người ta. Còn khi mình tạo ra một cái món của mình thì tất nhiên là mình sẽ có bí quyết, tâm huyết của mình để vào trong đó thì nó sẽ khác. Cho nên là tôi nghĩ rằng là cái điều quan trọng là cái sự khác biệt. Dù là một cái món ăn truyền thống nhưng mà mình tạo một cái sự khác biệt gì đó. Món bánh khọt là một cái món bánh rất là quen thuộc. Mọi người sẽ biết là bánh khọt miền Tây và bánh khọt Vũng Tàu. Hai cái bánh khọt của hai vùng đó là nó khác nhau hoàn toàn. Bánh khọt miền Tây thì mềm, nước cốt dừa nhiều. Còn bánh khọt của Vũng Tàu thì chiên giòn và cứng. Mỗi cái đều có ưu nhược điểm của nó. Tôi nghĩ rằng là làm sao dung hòa được giữa cái quá mềm và cái quá cứng để cho nó làm sao để cái vỏ nó giòn nhưng bên trong nó vẫn mềm. Và người ta cuốn rau sống người ta ăn thì nó cảm giác sẽ thích hơn là cứng quá hoặc mềm quá. Tôi nghĩ ẩm thực đó là một sự sáng tạo không ngừng. To get more inspiration for his cooking, Pedro often takes a food tour around the city with his friend. Today he is visiting the Lunch Lady food stall, which serves Vietnamese noodle dishes. What I like most about Vietnamese food is the freshness of the food. I love when they put you all the different herbs and then you add herbs to your soup or whatever. And I also really like that different soups have different set of herbs and you play with them, so you do your own thing. So this gives you new flavors every day. I like to put a lemon a little bit. You want some chili? No merci. Tasty. Oh, that's really amazing. It is especially from Ho Chi Minh. Oh, really? Yeah. Okay. Very good. Oh, and I love these noodles, you know, this. So much texture, very nice. Ngon quá. Ngon quá. I love Vietnamese food. Vietnamese food is amazing. Very big flavor profiles. You have all types of ingredients mixed together, which I love. And as you can see, I love the food. I don't leave anything on the plate. Thank you. In Ho Chi Minh City, people often enjoy coffee in the morning at roadside coffee shops after having breakfast. Coffee here is not just a drink, it's a part of Vietnamese culture. This has changed. Let's enjoy the morning coffee. Yeah, very nice. You know, I never had a coffee before I came to Vietnam. Really? And I'm addicted to it. Non-stop. Love it all the time. I cannot start my day without a coffee. All right. Oh, some good. As a chef, I'm very happy to be here because it's challenging. You know, the new ingredients, new cooking techniques, new flavors. Besides new flavors that they create or discover, each chef has their own dish featuring themselves. Those are typical foods which remind them of their pasts or hometown, using high-quality ingredients and creative cooking techniques. This is called barca de espeto, which would
would be a boat of espeto, okay? And it's very traditional from my area, from southern Spain. Normally in the summer, all the beach restaurants, they have one boat like this, and they grill fish on the boat. Normally in Spain, we do it with olive tree wood, which burns very fast. So that's why you need a lot of heat for this and cook very fast the fish. In another city kitchen. Tôi có một cái món mà nó gắn liền với tuổi thơ của tôi. Hồi nhỏ khi mà cả gia đình cô Kiên Giang sống, má của tôi bán cá khô. Bà là người đầu tiên ở cái chợ Huyền đó đi ra Rạch Giá mua cá khô về để bán. Thì bà bán rất là đắt hàng. Bây giờ tôi có làm một cái món là khô cá bè Trang chiên giấm đường, vô cùng dễ làm luôn á. Con khô mua về cắt ra những cái miếng mình cảm thấy vừa ăn, rồi ngâm rửa nước lạnh nhiều lần để cho nó bớt mặn. Rồi sau đó đem chiên thôi, cho nó vàng lên. Mình phi tỏi ớt cho nó thơm, rồi cho giấm vào, cho đường vào, cho nó sệt lại, rồi bỏ khô trở lại, đảo lên mấy vòng cho nó thấm giấm đường là đã ngon rồi. Đó là một cái món ăn cơm của người miền Tây. Người ta giảm độ mặn bằng cách là ăn kèm với lại xoài bằm hoặc là rau sống. Thuận đã dành rất nhiều thời gian để đi du lịch dọc hết tất cả các vùng miền ở đất nước Việt Nam để tìm hiểu về các văn hóa và các văn hóa về ăn uống của người đồng bào. Đối với người đồng bào vào những ngày mùa đông thì thời tiết rất là lạnh và hầu như là không có mặt trời. Cái việc hun khói này người đồng bào sẽ làm trước mùa đông để tận dụng những khoảnh khắc của mặt trời vào cuối thu. Và sau đó thì cái nguồn nguyên liệu đó nếu mà nó chưa được khô để đảm bảo là nó được giữ qua hết suốt mùa đông thì người đồng bào lại tiếp tục phơi nó lên trên giàn để làm cho nó khô để mà nguyên liệu của mình được bảo quản đến hết suốt mùa đông. Từ những cái chuyện như vậy thì Thuận hình dung ra và áp dụng nó trong cái căn bếp của nó và chia sẻ lại với lại các bạn đồng nghiệp ở đây. We want to bring Spanish culture to Vietnam so that Vietnamese understand it and get a real Spanish experience in Ho Chi Minh City. And at the end, nothing can miss, you know, good fish and wood fire. It's going to be amazing, for sure. Hôm nay thì tôi ăn BBQ, cá, mực và tôm, sau là có một ít đậu bắp. Ở trên đấy thì nó có chanh đắp lên, thì ăn với là sốt thì rất là ngon. Đúng là phong cách của Tây Ban Nha. I love it. It's amazing place. He bring in Vietnam the Spanish taste. When he make the food, he make by her. That is the best for us. In Ho Chi Minh, we are very happy to have this chef because it's amazing for all body come here. Vietnam is amazing. I love Vietnam. I'm here very happy. I want to spend many years in Vietnam and I want to be part of the growth of Vietnam. I think Vietnam is growing a lot and it's growing great. And in the F&B even more. And also I think we can add a lot to Vietnam. The same as Vietnam is adding me a lot in my personal life and in my daily things. Nếu bạn đã có cơ hội đến Tây Bắc để thử những cái nguyên liệu đó và khi ăn vào sẽ có một cái mùi hun khói nhẹ thì ở đây cái cảm giác mà Thuận mang lại cho khách hàng cũng là cái hương vị đó. Đây là một trong những cái cảm xúc mà bạn đã được thử rồi, nhưng khi trở lại Esta thì nó sẽ đánh động cái cảm xúc đó lại của bạn một lần nữa.
khi mà mình đưa những cái món ăn từ ký ức của mình thì cũng sẽ chạm đến được trái tim của rất là nhiều thực khách, là bởi vì đâu đó họ vẫn có những cái ký ức tuổi thơ tương đồng với mình ở những cái vùng đất đó, và khi mà họ bắt gặp lại thì họ rất là cảm động. Cái điều đó nó lưu hoài trong cái trí nhớ của họ. Chef Pedro, Thuan and Mrs. Thuy are only 3 among many chefs making great contributions to the food variety of the culinary scene in Ho Chi Minh City. Each chef would be one specific mosaic piece in the growing picture of the FB sector in the city. Study IELTS. V, you ready? Yes. You ready? No, you're not. You're on your phone. What? So, are we starting? Are we starting? Oh, V, back no. We're starting. We're starting, okay? Xin chào. Hello. How are you guys? V, no, V. We started. We're supposed to talk to the camera now. Put your phone away. Really? V, you're... Wait, one more. No. V, we just started. We have to start over I again. have tons of Don't care. We just started. Start over I again. have tons of messages. So V, what do you call yourself? Som Ao? I think she's Som Ao, right? In Vietnam, It's you're a part Som of Ao. me. It's a part of me. So a phone is part of you? Yes. Yes. So today we're going to be talking about Som Ao and social network. I want my phone back. I'm keeping your phone forever. I know. I have a friend who is a hot Facebooker and a hot YouTuber. He also joined us in this episode, I think. Is he Som Ao like you? Somehow, but he's famous. Okay, we'll find out. But V, I don't want you to use your phone. But I don't care. Talking about social network, and V, you're still on your phone. You're getting on my nerves. But I'm getting a lot of Facebook messages. I really need to reply to all of those. Okay, so V is getting on my nerves. So if someone is getting on your nerves, it means they're making you very angry and upset. And V is very good at getting on my nerves. I'm currently bombarded with a lot of messages. Personal lives I really need to answer. V is being bombarded with messages. If someone is bombarded with messages or bombarded with something, it's getting a lot of something. So get on somebody's nerves. If you get on somebody's nerves, it means to make them really angry, upset, or maybe annoyed. So for example, today I'm working with V, and V's like, Dustin. I'm like, V, you're getting on my nerves. So, but V, that's just an excuse. Because, you know, when you're using your phone, it's a night and day difference. You know, when you're on your phone, you're very introverted and you ignore everyone, but then when your phone's away, you're actually
A decent person. I would maybe say like a social butterfly in some aspect. Social butterfly? I hate butterflies. But it doesn't mean butterfly. So a social butterfly is someone who is very like active and social with people in a good way. Social butterfly. So you have butterfly for the flying and social being very talkative and maybe easygoing with people. Put them together, you have social butterfly. That means someone who's maybe very friendly and social with other people. So for example, maybe I'm with my mom, and my mom is a social butterfly, and she goes to a new place with new people. I just leave her be, and she makes friends with everyone. She's a social butterfly. When I use my phone, I'm taking on a new persona. Yeah, I would agree. A new persona for sure. You're on your phone, you're going through it like this. Do you ignore me? So I know a lot of people who use Facebook or something online with Instagram or Zalo or Viber, but oftentimes people take on two personas. So they have your in-person persona, then like your virtual persona. So the thing is, a lot of people maybe Focus on talking, like in person, stop talking for a second. I need to talk right now. So people in person, they're maybe quieter, they're a bit shy, maybe more reserved, more introverted. But online, you know, they're not as maybe laid back. They can get very aggressive, and sometimes they lose it and they blow up and they get really angry if someone makes a comment or writes something about it. Like lose it and blow up, you mean get angry? Yeah, so for example, oi! Why are you doing this? Holy crap, Justin! So that's like lose it and blow up. I lose my patience, get very angry. So if Justin! blow up or lose it. That means to lose your nerve or lose your patience and get very angry and very upset. So for example, you know, maybe I'm filming and we have to do it again and again and again. I lose it, I just blow up and I get so angry. Vietnamese people often say, I don't know. I'm getting deja vu. You're getting deja vu? Yeah, wait for a moment. Have you ever heard anh hùng bàn phím? Hero. Anh hùng, hero. Hero? Bàn phím, keyboard. The keyboard. Okay, so Yeah, okay, anh hùng bàn phím. keyboard warrior. Yes, keyboard warrior. V mentioned deja vu and keyboard warrior. Yes. So deja vu is something that maybe has happened in the past or you thought it's happened in the past, and it brings back like a memory that you've done this before. Yes. A keyboard warrior, so think of warrior, strong person, but they're on the computer. So maybe a keyboard warrior is the aggressive person who blows up or loses it online. You probably are a keyboard warrior, right? No, for me, I'm not, You're my not life what? doesn't revolve around social media. I'm actually quite new to Facebook. I made it when... Hey, Justin, like, I'm gonna comment. V, I'm gonna lose it, I'm gonna blow up. Comment negatively on someone's Facebook. I know that. V is full of it. If someone is full of it, it means like they're lying about something. So you are full of it right now. V, you are Sal. You. Sal, Mom? No. So get deja vu or have deja vu. So deja vu is something that might have happened or it didn't happen in your past that reminds you of the present moment. So for example, maybe you are, we'll say you're on like a date, and for some reason you felt like you've been here before or you've done this before, you're having deja vu. One day, I posted a photo of me on Facebook. You post a photo of yourself every day on Facebook. Stop, not every day. Twice a day, yes. No. Okay, keep Such a talking, liar. keep talking. All right, then that photo is kind of pretty, but
but there are two persons who commented on below my photo, and they judged me, like they criticized me, as you said, bent out of shape, even though like I didn't do any harm to them. So V, you're talking like when someone criticizes you? Yeah. So if you're criticizing someone, you can say maybe take a shot at them. That's a phrase for criticizing someone. So then you post something and someone says, V, you look really, really, really ugly. You get bent out of shape and they're taking a shot at you. So to take a shot at someone, that is to criticize someone or maybe joke with them. So for example, you know, I'm with my best friend and he insults me. He says something mean to me, but he's taking a shot at me to get me upset intentionally. Or it can mean trying to get someone really upset on purpose. Actually, I'm okay with the fact that they criticize me for something, but it's just like they criticize me in another way, like I didn't do that. I think they would not say that in person when they're meeting me. Okay. But they just like, they're a keyboard warrior. If you are the person taking the criticism, you could say you take the flak. But a lot of people in the virtual world, they're really easy to maybe take a shot at someone because you're behind a computer screen. You can take a shot at anyone you want. People always comment, I have very sleepy eyes. You can see my eyes, they're very, very sleepy or have a lot of wrinkles. So people are like, Dustin, you look so tired. Dustin, you have a lot of wrinkles. But today, I don't really care, so I don't get bent out of shape. So for me, comme ça. So have you ever taken a shot at someone or taken a flak? I'm sure you have. So to get flack, that is the criticism you are receiving from someone. So if someone is being mean to you, you are getting the flack. So for example, you know, maybe people are always leaving nasty comments on your Facebook and you are getting flack from a lot of people. You're getting criticism. As I have told you earlier, in this episode, I'm welcoming a friend of mine who is a hot influencer on Facebook, Instagram, and YouTube, and we have him here. Yes, his name is Hip. No. No, actually it's No. Yeah, Hip No. Hip. No. Yeah, Hip No, where are you? Anh Hiệp lại đây. No, over, yeah, sit over here. Okay. So, Hip. No, nice to meet you. Hello, Dustin. No, Dustin. Oh, Dustin. Yeah, Dustin. Not Dustin, but Dustin. So, hey, V was telling me that you have Facebook, Instagram, you have a lot of social media. Yes, I'm making a lip sync video. Lip sync? Lip sync. Yes. So you sing a song, but you don't sing it. Yes. What are some maybe pros and cons of having social media and doing your job? Sometimes good, sometimes bad. It depends on what kind of video you're making. How did you become famous? Because I kind of remember for V, but I'll ask her again. But how did you get started? How did you, we say, blow up online? What's your story? I make a random video about lip sync. Yeah. And it's very, it's like a chant. Zile eu alerg Chiar mile pe Maidan pentru Bastic, donne-moi ton boom. Okay, so it blew up. Yeah, or you can say it went viral. Blew up, it's like a bomb. A bomb comes down and blows up very fast. And it went viral, so it went all over social media. Me was the same with him in 2016, the beginning of the year. Suddenly my friend posted a video clip of me imitating 7 languages. สวัสดีค่ะนักไหลชักเกินมาเลยนะสึกเกิดที่ถึงกายแล้วสั่งสวัสดี My name is Khanh. Sawadika. Konnichiwa. Of course. Yeah, of course. Cut this scene, cut. No. So don't lose it, don't blow up, okay? So this is your video that went viral. It became all the rage in Vietnam.
Okay, so if it became all the rage, it was the most popular thing, everyone liked it, it was just very, very liked by a lot of people. A little bird told me that you two are romantically involved. Wait, a little bird? Romantic? If you heard something from a little bird, that's referring you maybe heard something from someone else. Oh. So romantically involved, or you can say exclusive relationship, that means more than a friend. So you guys are boyfriend, girlfriend? No. I'm going to keep my lips sealed. They're zipped, my lips are zipped. I am not going to say who told me that. If your lips are sealed or zipped, zip, it means you're not talking, you're not going to say anything. You're not romantically involved. Yes, we are friends. A lot of people told me that Checho means young blood, young buffalo. It would be very different. So how would you describe young buffalo to me? And then I can try to give you some words for it. If a girl or guy is Checho, he or she will act really childishly. So she mentioned like childish, maybe childlike, not mature, so they would be immature. Yes. And maybe carefree or careless. Maybe a simple way of describing it. And then sống ảo. Let me take an example, like you upload about 10 pictures a day. 10 pictures. Like for example, you don't have much money. Yeah. But you always try to show people online that I'm rich. But if someone is showing a part of them that's not true, it's like, look how much money I have, look at my nice car. You can say they're bragging or showing off. A simple definition of sống ảo, you can just say maybe like a Facebook addict or social media addict. They're addicted to social media. Let's From find 1 to out a 3. new way to say goodbye. Okay. I'm thinking of tiếng Anh. Whatever. Whatever. Okay. Yeah. So, 1, 2, 3, peace out. Okay, we go home. I don't want to stay with you anymore. Bye. Now it's time to study IELTS. Bây giờ là 22 giờ 52 phút rồi, chúng ta đã đến với phần cuối cùng của chương trình ngày hôm nay. Phải nói là cũng là một cái tâm trạng thường thấy vào mỗi buổi tối. Ở phần cuối của livestream là luôn luôn rất là xúc động, cũng tự hào và cũng rất là vui, bởi vì vẫn là những gương mặt cũ rất quen thuộc, rất là chăm chỉ. Một cái tinh thần học tập mà mình cũng phải học theo, bởi vì các bạn chính là cái nguồn động lực rất lớn để cho tụi mình, những cái người làm chương trình về giáo dục, có được thêm những cái cảm hứng mới. Giờ mới được gặp lại tại đây. Đâu, anh vẫn theo dõi tất cả mọi người từ đầu đến giờ mà, có điều là không nói thôi. Hello Jacofoy, lâu lắm mới thấy em. Dạo này có xem cùng với lại bố em nữa không? Dạo này chuyển nhà với ốm liên miên. Đúng rồi, cuối năm là rất là dễ bị bệnh đó nha. Cho nên là tụi em nhớ là làm gì thì làm thì cũng nhớ là phải giữ sức khỏe. Em nói chạy deadline à? Em thì ngày nào mà không chạy deadline. Cuộc đời ai lúc nào cũng có deadline đó. Nhưng mà quan trọng là mình phải tìm ra được cái cảm hứng. Team hồi nãy vừa mới ở đây, đi về hết trơn rồi và đã oanh tạc bằng cách hát karaoke. Tụi anh đang mua mấy cái đồ để đem đi vui vui á, mới mua được cái mic karaoke này, dễ thương không? Đó, cái mic này thì có thể hát karaoke được, rất là vui khi mà đi trên xe. IFO của mình về tỉnh nào theo tiêu chí chọn trường như thế nào? Do sở recommend hay mình tự chọn vậy à? Không có do sở recommend được, tại vì là tụi anh sẽ đến những nơi mà rất là nhiều những cái vùng khác nhau. Ví dụ có những chỗ thì sẽ có những cái bạn thầy giáo, cô giáo dạy tiếng Anh mà từ Mỹ đó. Tiêu chí chọn trường thì anh nghĩ là nó sẽ phải trong cái lộ trình của tụi anh đi đó, từ Hà Nội lên Hà Giang, rồi Thái Nguyên, và sau đó là đi về đến Ninh Bình, Thanh Hóa. Là các bạn ở đồng bằng Bắc Bộ thì thông cảm cho tụi mình sẽ chỉ chọn một số tỉnh ở đồng bằng Bắc Bộ, thì bao gồm có Thái Nguyên là ở vùng Đông Bắc, và Thái Nguyên là ở Đông Bắc, ở Trung Du, và tỉnh Hà Giang. Sau đó thì tụi mình sẽ vào đến Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, 76, 77 là Bình Định,
78 là Phú Yên, 79 là Khánh Hòa. Sau đó tụi mình sẽ đâm vô Đà Lạt, và bắt đầu đi xuống Sài Gòn và những cái tỉnh cỡ đồng bằng sông Cửu Long nữa. Ok, hy vọng là sẽ được gặp Bảo ở đó. Không có nhất thiết là phải gặp trường chuyên hay là cái gì hết đó. Quan trọng là tụi mình sẽ kết nối với nhau, và nhớ là nhắn tin cho Sơn Serious nha. Hello Triệu Thu Thùy, hôm nay anh cũng thấy em là vô trễ nhưng mà ngày nào vô cũng rất là dễ thương. Chào hỏi mọi người giống như là chào người thân trong gia đình đúng không? Hà Hoàng rất là bận đúng không? Ai cũng bận hết. Trung học phổ thông anh An Nghĩa Hưng, em nhớ PM cho Sơn Serious nha. Tụi anh sẽ sắp xếp xem là tụi anh sẽ đi đến những cái điểm nào trong cái hành trình của mình. Rồi, đến giờ đi ngủ rồi. Tặng em cái áo được không hả? Để hỏi Sơn Serious luôn, bởi vì anh không phải là người quyết định mấy cái đó. Em ốm rồi, em hay ốm quá. Suốt lúc thì tưng tư, lúc thì buồn. Quá là buồn luôn. Ngày nào cũng vô coi nhưng mà ít comment. Ủa tại sao nhiều tâm sự vậy em? Nhìn Quang Trường hay ốm hoài thế. Em ơi, cứ yên tâm là tụi anh gặp em thì sẽ có quà nha. Tụi nó có đem quà nhiều lắm á. Bye bye mọi người nha. Cảm ơn Thiên Lam rất là nhiều. Buổi tối nay đã học rất là chăm chỉ. Chắc là giờ cũng đã khuya muộn rồi. Dành một chút xíu thời gian để chào hỏi mọi người trước khi chúng ta sẽ nói lời chào tạm biệt và chúc nhau ngủ ngon. Anh Thầm ngồi theo dõi mọi người chat như vậy đó, dễ thương quá. Rồi ok, chúng ta sẽ đến với bài hát cuối cùng của ngày hôm nay. Và bài hát này cũng thay cho lời chào tạm biệt của mình. Chúc cho các bạn ngủ ngon và có những giấc mơ đẹp nha. Bye bye. I won't let you down, I will not give you up. Gotta have some faith in the sound. It's the one good thing that I've got. My ticket for the long way round. 2 bottle whiskey for the way. And I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what do you say? All we have to do now is take these lies and make them true somehow. All we have to see is that I don't belong to you and you don't belong to me. Yeah, yeah. Freedom, I won't let you down. Freedom, will not give you up. You're gonna miss me when I'm gone. Freedom, have some faith in the sound. It's the one good thing that I got. You're gonna miss me when I'm gone. Oh yeah, when I'm gone. When I'm gone. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. But that's what you get. You're gonna miss me by my hair. You're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. When I'm gone. That's what you get. That's what you get. That's what you get. That's what you get. I just hope you understand. Sometimes the clothes do not make the man. All we have to do, all we can do is take You're these gonna miss lies me when I'm and make them true. Somehow we have to see is that I don't belong to you. And you don't belong to me. I won't let you down. I won't give you up. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my Have some faith in the sound. It's the one good thing that I got. You're gonna miss me when I'm gone. Freedom, freedom, freedom. Crush it.